em bên đây em có hai con. Hai trai hết. Một trai thì 32 tuổi đã có gia đình và em cũng đã có hai cháu nội gái. Gọi là mong muốn tìm một người vợ như thế nào không chú? Tôi chỉ cần một người phụ nữ mà khỏe mạnh một chút, không phải là thực dụng nhưng mà không được mắc lạm một lần thì kể về chính trị và kinh tế. Nói chung thì cô Thủy vẫn đơn giản. Dạ, đó là cũng không cần về cái vật chất gì nhiều. Tại vì cái tuổi này mình cũng không ăn bao nhiêu mà mình cũng không xài bao nhiêu. Đó, không cần nhiều, chỉ về yếu tố tinh thần mà thôi. 4 chữ thôi, chính nhân quân tử. Nghe cái vụ mà gì nợ nần gì đó, mình mới quen nhau mình thỏa thuận cái vụ thôi, đừng có nợ nần gì vài ba tỷ hả chú hả? Nợ nhiều sao mà chú trả được? Nhưng khoảng nhiêu chú trả được? Dưới đó là trả được. Mình nói ở đây là phải có trách nhiệm. Dạ. Thứ nhất là không xin làm gì nữa. Dạ. Anh hết rồi. Hút hết mực. Trước hết là tôi cảm ơn cái chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò, một cái chương trình rất là nhân văn. Tôi là Nguyễn Văn Tuyên ở thành phố Vũng Tàu, công tác phục vụ Đảng Nhà nước được tương đối lâu rồi, đến bây giờ đã về hưu nghỉ hưu. Trong thời gian mải còn trẻ công tác thì còn phấn đấu và học tập nuôi các con, ngẩng lên thì đã đến tuổi về hưu rồi. Chào cháu Linh ạ. Dạ. Thế bây giờ sống một mình thấy nó già mà nó cô đơn quá. Bây giờ từng đến tuổi mà ăn xong phải đi rửa cái chén, đi chợ mua từ cái gói bột ngọt và gói nước mắm, rất là khổ. Thì bây giờ chỉ cầu mong nhờ chương trình tìm giúp một người, chứ với tuổi chú chả kén chọn gì nữa rồi. Dạ. Làm sao đúng nghĩa của người vợ, tức là bình thường đây. Mời nhà gái. Dạ, trân trọng kính chào anh Quyền Linh và cái chị MC đây. Dạ. Mình tên là Thủy, họ là Lê và tên đầy đủ là Lê Thị Thu Thủy. Và năm nay là mình 53 tuổi. Chú ơi, cho nhà gái biết ưu điểm khuyết điểm của chú đi chú. Tôi là người công chức nhà nước và phục vụ Đảng Nhà nước 40 năm tuổi Đảng rồi. Dạ. Khuyết điểm lớn nhất là mải mê công việc nhiều quá, quên mất gia đình mà suốt ngày đi công việc. Nhưng mà chú chia tay với bà xã bao lâu rồi? Chú chia tay bà xã 12 năm rồi. Chú có 2 người con cháu, một trai một gái. Rồi hiện nay chú ở với ai? Chú ở một mình thôi. Một mình ở Vũng Tàu luôn? Dạ, một mình Vũng Tàu. Bây giờ mình nói về ưu điểm của mình đi cô hả? Ưu điểm của Thủy đó là vui vẻ, hòa đồng, hoạt bát và rất là nhanh nhẹn. Nhưng mà bên cạnh những cái ưu điểm đó thì chính cái ưu điểm đó làm ra những cái hạn chế của mình. Cái hạn chế lớn nhất rất là nóng tính, nó mạnh mẽ như vậy nhưng mà cái hạn chế của mình á hay nhõng nhẽo, hay hờn mát chút xíu là giận. Nhưng mà giận có mau quên không cô? Giận rất là mau quên. Cô Thủy trước đây là làm công việc gì ạ? Thủy thì trước đây đến bây giờ đều là giáo viên. Dạ. Giáo viên dạy trung học cơ sở. Cô dạy ở đâu ạ? Dạy ở một cái trường ở huyện Tam Bình, Vĩnh Long. Dạ. Chào nhà em gái. chào anh Quyền Linh ạ. Dạ. Cô dạy ở Vĩnh Long, như vậy là cô ở Vĩnh Long luôn hả cô? Ở Vĩnh Long. Mình Vĩnh Long luôn. Bây giờ mình đang ở Vĩnh Long với ai? Dạ em hiện ở Vĩnh Long là mình. Mình luôn hả? Dạ. Đây ở Vũng Tàu mình. Dạ. Hai người, hai nơi. Dạ. Biết đâu mình về chung một mình. Một nhà ha. Ủa về chung một mình? Về sao chung một nhà. Này nó lộn. Về chung một Về nhà, chung nó một lộn. nhà, nó dọn chung một mình, đã một mình rồi kêu ở một mình nữa. Bây giờ mình cho nhà trai biết là bên đó mình có mấy người con rồi. Dạ thưa em, bên đây em có hai con. Hai con. Hai trai hết. Một trai thì 32 tuổi đã có gia đình và em cũng đã có hai cháu nội gái. Trời vậy khỏe rồi. Có gọi là mong muốn tìm một người vợ như thế nào không chú? Chú chỉ cần một người phụ nữ mà khỏe mạnh một chút, không phải là thực dụng nhưng mà không được mắc lạm một lần gì, kể về chính trị và kinh tế. Thứ hai là con cái thì phải có trách nhiệm lẫn như nhau, phải ở chung với nhau, tức là phải về một là có thể chị về Vũng Tàu được, hai là có thể tôi sẵn sàng tôi bán nhà tôi đi tôi về Vĩnh Long luôn cũng được. Cái đó bởi vì mình là một thân một mình mà. Nhà gái thấy sao? Theo Thủy thì cái yêu cầu đó cũng không cao gì lắm. Tại vì nó thật ra thì bao nhiêu năm là làm thì chỉ lo nuôi con để cho con thành đạt thôi, cho nên thành ra không có lo cho riêng mình. Cho nên đến giờ phút này một cái điểm yếu lớn nhất của mình là mình cũng chưa có nhà riêng. Thì ở một mình mà không có nhà riêng. Dạ ở nhà thuê hả? Không ở nhà thuê nữa mà cái nhà tập thể của trường. Về Vũng Tàu có nhà ở. Thôi với cặp đôi này cũng không cần phải dông dài gì hết trơn á. Nhưng mà con vẫn muốn hỏi một chút xíu về cái người bạn trai mà cô Thủy mong muốn là có tính cách như thế nào? Nói chung thì cô Thủy vẫn đơn giản. Dạ. Đó là cũng không cần về cái vật chất gì nhiều.
Tại vì cái tuổi này mình cũng không ăn bao nhiêu mà mình cũng không xài bao nhiêu. Đó, không cần nhiều, chỉ về yếu tố tinh thần mà thôi. Nằm trong 4 chữ thôi: chính nhân quân tử. Chính nhân quân tử. Thôi giờ hai người lớn gặp nhau đi. Dạ đúng rồi, cho nó chứ dễ cái đi này bọn ha? trẻ của tụi con cũng không biết làm Đúng sao rồi. à. Thôi mở rào. Mở rào. Mở rào. Rồi con mời chú. Dạ. Chào. Trước hết nên đây cũng là một cái duyên. Dạ. Tôi xin tặng chị cái món quà. Dạ thôi chị, em không nhận đâu. Dạ thôi chị, em không nhận đâu. Dạ lên kia em bằng chị em già, anh không chịu đâu. Anh em chứ, anh nói tặng chị em buồn lắm luôn á. Anh tặng em. Dạ tặng em, dạ em cảm ơn anh. Cô ơi, mình khui quà ra coi chú tặng cô gì. Khui luôn hả? Dạ khui luôn. Khui con có ngại không? Dạ Không. Dạ. Tại vì thông cảm là em thông cảm là bộ áo dài nhưng không biết số đo bao nhiêu, cứ may áng áng, tức là nếu không được thì tôi có thể tôi sửa lại cho được. Dạ. Trời ơi. Dạ là rất cảm ơn anh. Dạ. Cái bộ áo dài thật đẹp và cái màu này cũng là màu em thích. Đó là màu kem dâu. Màu kem dâu. Cô ơi, Dạ, mình dạ em cảm mở ơn. ra đi cô mình. Ủa là mai sẵn luôn hả? Đúng rồi, đây cô đưa quần đây nó cầm Ôi. cho. Chú uống cho cô đi chú. Dạ rất là tuyệt vời. Rất là tuyệt vời. Dạ anh uống thử cho em coi. Chắc vừa ha, tại em nhìn cái này là chắc vừa. Dạ. Đây nói chung á thì em cũng ở nơi xa mà cái công việc của em á thì tại vì em còn có công việc á, cho nên em cũng gấp rút, em không có chuẩn bị gì quý giá lắm, cho nên này một món quà đơn giản, và món quà này mỗi khi anh sử dụng nó đó, dù là đôi ta có vào chung một nhà, về chung một nhà hay không, thì mỗi khi anh sử dụng nó anh cũng nhớ tới em. Dạ cảm ơn em. Dạ Cảm ơn rồi em kính tặng anh. Và đàn ông có được quà này rất cảm ơn em. Đến đây là cái duyên rồi. Cảm ơn chương trình rất nhiều. Thứ hai là cảm ơn em từ Vĩnh Long lên đây, anh từ Vũng Tàu tới đây, thực sự mà nói là rất chờ đợi. Thế Chú- nhưng mà thôi. Chú ơi, con xin phép chú nha. Con có nghe cái vụ mà gì nợ nần gì đó. Mình mới quen nhau mình thỏa thuận cái vụ họ đừng có nợ nần gì vài ba tỷ hả chú hả? Nợ nhiều sao mà chú trả được? Nhưng khoảng nhiêu chú trả được? Cái dưới đó là trả được. Dạ chắc nếu mà nói nợ chắc không nợ đâu. Ok. Dạ thế thì nợ là càng em sướng. không có nợ đâu, tại vì mặc dầu là em mà mẹ đơn thân nuôi con, nhưng mà em gói ghém tất cả là cái nói riêng là tiết kiệm tới mức có thể. Đó. Xin lỗi Dạ. anh cắt ngang em là một câu nữa. Tức là hiện nay em còn dạy học không? Dạ còn. Còn mấy năm nữa ta? Dạ em còn 3 năm nữa, hết năm nay em còn 2 năm nữa. Chờ 3 năm bên đây chờ không nổi đâu. Nói Nổi hả? nói Người cháu. ta đang ở mình buồn chú ơi. Nói cháu. Xích qua Mình bên nói giữa. ở đây là phải có trách nhiệm. Dạ. Dạ. Thứ nhất là không xin nhờ gì nữa. Dạ. Anh hết rồi. Hết gì chứ? Bút hết mực. Không cái gì phải nói trước để cho nó quán triệt hết tư tưởng. Nhưng con của em sẵn sàng về anh nuôi được. Anh rất thèm tình cảm. Cuộc sống bươn trải từ Bắc vô Nam, chỉ có đi làm một mình và sống một mình. Em biết rằng bỏ vợ 12 năm nay không, em biết rồi. Bút hết mực vậy là anh viết nhiều quá cho nên hết mực. Còn chờ 35 được cháu ạ. Đáng chờ chú hả? Đáng chờ. Đúng rồi. Xong thỉnh thoảng mình đi xe tốc hành từ Vũng Tàu lên Vĩnh Long. Vĩnh Long dễ mà. Được không chú? Được. Nhưng mà cô hỏi chú kìa, bút hết mực, Bút tức hết là mực. xài viết nhiều quá. Viết nhiều quá mới hết mực, chứ còn anh không viết nhiều sao hết mực được, hay là để lâu quá nó bị khô hết mực à? Để thứ nhất để khô. Thứ hai nữa là Có thể nó khô chú ơi. khô. 12 năm vắng vợ rồi lấy đâu mà xài. Thứ hai nữa là như này. Thực ra về cái khoản đó là chú xin lỗi tất cả các cháu ở đây các cháu hết nhé. Dạ. Thông cảm với anh chị nào lớn tuổi của các cháu, thông cảm nghe Dạ không? không có cô kia cũng bằng chú đó. Không, chị Dạ. ngay từ xin lỗi chị ngay từ đầu vào là vỡ tay, xin lỗi rồi. Ngày xưa rất yếu khoản này. Tất nhiên là tại sao có con phải lên bệnh viện tự dũ. Thế cho nên là tính như thế, cho nên bà xã tôi nhiều đêm đã tung cả tivi bay lên trời, cho nên bỏ tôi. Thế nhưng mà tình yêu thương Dạ. và sự đùm bọc thì lúc nào anh cũng có tràn đầy, tức là không bao giờ. Dạ tràn đầy sự đồng bào. Chú thấy cô Thủy bên đó, chú cảm nhận thế nào? Cô Thủy thì trước hết là về mặt phẳng là người giáo viên là quá ok rồi. Người công chức gặp người giáo viên là một gia đình mẫu mực.
cũng như là người diễn viên với người MC gặp nhau là quá tuyệt vời, không bao giờ điểm là người của công chúng mà các cháu chú cũng làm sao mà chơi được cô trẻ đẹp, tính là hơn chú bao nhiêu, kém chú bao nhiêu ta? 15. Đúng ra ngày xưa là đi lính mới ra đời cho nên là còn gọi là kêu chú, cháu đang công nhận không? Dạ. Thế cho nên thôi, nhưng mà thôi như là quá hạnh phúc. Vậy là được chú ha. Vậy mà nãy kêu mình bằng thấy... chị, trời ơi. Về mặt giao diện là chú đồng ý hết ha. Ở cơ quan nó quen, tức không phải chỗ làm việc cứ chị xưng tôi. Chị thấy chú bên này sao? Nói chung ưa nhìn, sang trọng quý phái, cũng trẻ trung, cho nên nó nhìn thấy anh mà nói mà cái đứa tuổi đó thì em không tin. Dạ. Tóc model lắm Dạ, mọi người. đó, cho nên thành ra là cũng xì tin. Bởi vì cái đó. mái tóc đó xì tin lắm luôn á. Các ơn được cách. Chú hát bài về tặng Bây giờ thì xin lỗi các cháu, tuổi chú bây giờ hát cái gì nữa? Vậy thôi, nếu mà vậy thì em hát thay cho anh được không anh? Được em dạ. Vậy đó. Đó, rồi con trả sân khấu cho cô chú. Đó, để cô hát cho chú nghe nè. Vậy em xin hát tặng cho trước tiên là anh ha, rồi sau đó là anh Huyền Linh và bé Ngọc Lan cùng quý thân bằng quyến thuộc khán giả. Một cái bài hát là có tên gọi đó là Chờ Đông. Mình nắm tay chú mình hát đi cô. Dạ. Dạ. Đó. Rồi. Dạ. Rồi bắt đầu. Anh ơi có phải ngoài trời đã mưa, anh ơi có phải trời đã sáng đông, mùa đông giá băng em đang chờ, mùa đông mái ân em đang tìm màu áo cưới cho em. Anh ơi xích lại thật gần bên em, cho em nở một nụ cười xinh xinh, rồi đây những đêm trăng thanh đây, mình không lẻ loi không u sầu, nguyện cầu ta mãi bên nhau. Dạ, xin ông bảo đảm với chú là về chú trẻ thêm bao nhiêu tuổi nữa? Biết đâu về trẻ khỏe nó lại đẻ con thì chết. Được chú. Được. Thấy ổn không? Được. Ha, ổn ha. Dạ. Chúng ta ôm nhau trao nhau cảm xúc cái đi nào. Đó. Dạ. Bây giờ thế này Thủy này. Dạ. Bây giờ thì anh đến đây, người đây, và thực tế nó là như thế. Lên đây thì anh có xấu anh không dám nói thật, thế nhưng có điều là em phải tin vào điều thật. Dạ. Anh nên đến đây là anh đã các con đã tìm cho anh. Dạ. Thế nhưng có điều là như này cái xấu của anh có thể nói ra mà người ta chấp nhận được như lúc nãy. Dạ. Còn không nói xấu ra, rượu không uống, thuốc không hút, trà không uống, nhưng mỗi tội hư ở sáng phải một tô bún riêu chứ thịt không dám ăn. Vậy đó hả? Nhưng mà cái tuần rằm là phải đi chùa với anh là bắt buộc đấy. Vậy hả? Đi chùa hả anh? Dạ. Dạ đi chùa thì được. Rồi, dạ. được, vậy được rồi ha. Dạ. Đáp ứng được. Bây giờ con với Ngọc Lan sẽ cùng bấm nút cho chú. Dạ. Chú có đồng ý bấm nút không? Chú đồng ý. Cô có đồng ý bấm nút không ạ? Cô đồng ý. Hai người nắm tay đi. Rồi, hai người đã đồng ý bấm nút. Chúc mừng cô chú. Chúc mừng cho cặp đôi hoàn hảo. Nhưng mà nói trước là khi đi mừng đám cưới, ở cái riêng đám cưới của chú bây giờ đám cưới lần thứ 2, tuyệt đối không được tặng bất kể một thứ gì. Đấy. Cái đó quất một lần 2 xì độ luôn. Thế là buồn quá đúng không? Dạ do em yêu chị đó lớn 2 tuổi á, chắc là ba mẹ chị đó không chịu. Qua Tết là chị đó giống như lánh mặt em á, em buồn quá. Chắc là làm... Nói chung là em uống 2 xì rượu. Rồi sao nữa, cái kết quả sau khi uống 2 xì rượu bị cái gì mà sợ luôn tới giờ? Trời 2 xì rượu đế chị, trời em say mấy ngày luôn á. Tưởng luôn tới giờ là bỏ hẳn luôn đúng không? Dạ. Bỏ rượu là vậy đi. Nhưng mà bây giờ nếu mà quen nhau mà được thì bao lâu mới tiến tới hôn nhân được? Chắc em nghĩ khoảng 2 năm. Rồi mời bạn gái giới thiệu. Em tên là Vi Vũ. Hiện nay em 23 tuổi, em tới từ Bình Thuận và em đang làm lễ tân cho công ty du lịch Á Đông Video Tour ạ. Dạ em xin tự giới thiệu, em tên Huỳnh Quang Toàn. Hiện tại em 28 tuổi và em đến từ Phú Yên. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Nghề nghiệp em thì đang làm nhân viên kinh doanh bên dịch vụ viễn thông. Tối thì em có đi hát từ thiện á. Bây giờ mời bạn gái giới thiệu về ưu điểm và khuyết điểm của mình. Dạ, ưu điểm của em là em biết nấu ăn và
em biết ca hát, em cũng là một người khá là kỹ tính. Còn nhược điểm của em thì em thấy là em hơi kén ăn nè, rồi em dễ giận và nhiều khi lúc mà giận thì em im luôn, em không có nói, nhiều khi là không có giải quyết được vấn đề. Mời bạn trai. Ưu điểm khuyết điểm của em là gì? Dạ, ưu điểm của em thì vui vẻ, nói chuyện, cười suốt ngày, rất là yêu con nít. Còn dạ. điểm yếu là gì? Hình như hơi nhát đúng không? Hơi run đúng không? Dạ, em run. Điểm yếu của em thì em hát suốt ngày thành chắc là cũng phiền mọi người. Hát suốt ngày vậy đó hả? Thôi giờ hát thử hay không? Vấn đề là hát hay hay không kìa. Dạ. Nào. Em hát cái bài này chắc nó cũng nguyên nhân dẫn em ế. Dạ. Tên của tôi biệt danh anh Ba Khía, sống nơi ruộng đồng quê hương có dòng sông. Miền Tây vùng đất phù sa, quanh năm mưa nắng gian nan bên ruộng đồng. Nơi sớm trên làng bên ai cũng biết, nổi danh miệt vườn anh Ba Khía miền Tây. Nước da nâu đẹp trai mà dễ mến, làm bao thôn nữ ngất ngây men tình. Hay quá. Dễ thương. Giọng hát rất là ấm áp ngọt ngào. Bạn nam hát hay quá chị ơi, mà em thích mấy bạn hát hay á chị. Vậy á hả? Bạn gái hát tiếp đi. Em không biết sao nhưng mà cái gu của em là hay hát mấy bài nhạc buồn mà nghe xong muốn tự tử luôn ha. Cho nên hôm nay chắc em sẽ hát một bài nhẹ nhàng. You can take it, just don't break it. All my world will fall apart. You are my first romance, and I'm willing to take a chance that till life is through, I still be loving you. Rồi cặp đôi này hát là coi như hát cả ngày luôn vẫn được ha. Hai bạn rất là dễ thương đó. Bây giờ tới tình duyên đi. Mình trải qua được mấy mối tình rồi em? Dạ, em trải qua một mối tình chính thức kéo dài 3 năm. Thời em còn đi học vô Sài Gòn em học thì tụi em yêu xa á chị, cho nên là từ đó là chia tay. Dạ. Bây giờ mời bạn trai. Tình trường của em thì sao? Em thì mối tình chính thức thì chưa có mối tình nào hết. Còn yêu đơn phương thì em có 2 mối tình. Lý do sao em đơn phương em nói ta biết à? Em nói nhưng mà ý là người ta không chịu. Không chịu. Dạ. Em nói sao người ta không chịu? Em nói anh cũng thích em một chút, nói trên tin nhắn thì nó lãng mạn hơn nhiều. Nói trong tin nhắn hả? Dạ. Bởi vì em không dám nói thẳng. Phải mạnh mẽ lên em. Nói tin nhắn cũng như không. Rút kinh nghiệm mối tình này là mình phải quyết liệt lên nha em. Mình thích là mình nói thích. Chứ... Yêu là nói yêu. Dạ. Không yêu thì nói một điều cho xong. Rồi. Bây giờ bạn gái muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào? Dạ, mẫu bạn trai của em cao tầm 1m7, có trách nhiệm. Muốn tìm một người yêu như thế nào? Dễ thương, da thì trắng, người có xu hướng gia đình. Còn gì nữa không? Dạ hết rồi, nhưng mà bạn nữ bên kia nói em M7 là em thiếu rồi, chết rồi. Dạ không sao anh. Không sao đâu em. Dạ. Có những cái nó sẽ bù lại cho cái chiều cao của mình ha. Dạ. Bây giờ trước khi chị qua câu hỏi thì chị muốn hỏi em là cái điều gì em không thích ở người bạn trai? Dạ, một người nhậu nhẹt, hút thuốc, một người không biết giữ lời hứa. Em có nhậu nhẹt hút thuốc không em? Dạ mấy cái đó thì em không ạ. Cái mối tình đầu tiên làm em không bao giờ đụng bia rượu luôn. Vì cái mối tình đó em hút một lần 2 xì rượu luôn. Tức là buồn quá đúng không? Dạ do em yêu chị đó lớn 2 tuổi á, chắc là ba mẹ chị đó không chịu. Qua Tết là chị đó giống như lánh mặt em á, em buồn quá. Chắc là làm... Nói chung là em uống 2 xì rượu. Dạ. Rồi sao nữa, cái kết quả sau khi uống 2 xì rượu bị cái gì mà sợ luôn tới giờ? Trời 2 xì rượu đế á chị. Rồi em say mấy ngày luôn á. Tởn luôn tới giờ là bỏ hẳn luôn đúng không? Tốt, Dạ. bỏ rượu là rồi, tốt vậy em. đi. Nhưng mà bây giờ nếu mà quen nhau mà được thì bao lâu mới tiến tới hôn nhân được? Chắc em nghĩ khoảng 2 năm. 2 năm. Dạ. Em có điều gì em không thích ở người bạn gái không? Bạn gái thì nói chung giả dối thì ai cũng không thích hết. Rồi bạn gái không tự nhiên quên rồi. Bạn trai sao mà nhút nhát quá vậy? Ủa ca sĩ mà sao mà phải dạng gì?
Bởi vì tao mới ế, đúng không? Bây giờ hy vọng hôm nay mình sẽ gặp duyên trên sân khấu này nha. Nào, anh xem. Em chào Bạn anh gái Nguyên. rất là xinh. Anh kia anh hiền quá. Dạ. Nhưng anh hay đi hát, em có ngại cái chuyện đó không? Dạ không ạ, có gì ảnh dắt em theo luôn cũng được. Dắt theo được đúng không? Dạ. Chứ đi mình cũng hơi Dạ đúng là nguy hiểm. nguy hiểm ha. Dạ. Có gì em xin cho nó hát luôn. Hay quá, không uống rượu nè, không uống thuốc nè, không có trai gái luôn, đúng chưa? Dạ. Anh ơi mà cho em hỏi anh có gia trưởng không anh? Không. Da gì nói da. Gái không dám nói mà da nói gì mà gia trưởng. Dạ. Anh thấy được đó. Cảm ơn Đàn anh. gái dễ thương ha, đàn trai cũng dễ thương luôn. Hôm nay mình có đi với người thân không em? Bây giờ mình sẽ hỏi ý kiến Dạ. người thân ha. Dạ em đi với ba chị ruột của em chị. Ồ, chào ba chị gái. Dạ, em chào anh Nguyên Linh, chị Cát Tường và các quý vị khán giả. Em là Trúc Vũ, chị gái của Baby Vũ. Chị ba thấy á là bạn nam chung là khá là dễ thương, hiền, thích con nít nữa, là có vẻ là một người sống có trách nhiệm. Và có vẻ là bạn đó là nói ít làm nhiều, không có cần phải nói những lời hoa mỹ, nhưng mà người ta sẽ làm cho mình những cái điều quan tâm tới mình, tốt với mình, nên cái đó là ưu điểm lắm luôn. Chị ba cũng thích như vậy nữa. Em xin hết ạ, em cảm ơn. Cảm ơn chị ba. Bạn trai đi với ai? Dạ hôm nay em đi đến bạn thân của em. Rồi, chào bạn. Chào anh Nguyên Linh và chị Cát Tường, và chào bên gia đình bên bạn gái và toàn bộ khán giả. Chào anh. Thứ nhất là vì Toàn á, thì không may thì cha mẹ Toàn thì mất sớm, nên là Toàn đã có tính tự lập rất là cao. Là em chơi Toàn từ nhỏ đến lớn, bây giờ thì tính tình như thế nào thì em biết hết. Tứ đầu tường là nó không có rồi. Bạn bè mình đi nhậu rú đó mình đi không, vậy nó không bao giờ có. Khi yêu ai rất là chung tình, rất là si tình. Bạn nữ này có thể là gửi gắm được cái con tim mình cho. Còn riêng về bạn nữ ở đây thì nhìn rất là nhỏ nhắn xinh xắn, rất là đáng yêu, đặc biệt rất là lanh. Bù lại cái nhút nhát của Toàn thì rất là hợp. Dạ. Đó. Rồi, Em cảm ơn anh. ý kiến của hai bên như vậy. Bây giờ mình quan trọng là mình ha, trái tim của rung động hay không. Kéo màn lên. Không gian này là của các bạn. Nào, hãy trò chuyện với nhau nhiều hơn. Em chào anh. Dễ thương quá, hai bạn nào cười cũng xinh á. Có món quà tặng em đó. Dạ em cảm ơn anh ạ. Không biết là anh thích mẫu phụ nữ như thế nào ạ? Như anh nói á, em thích là dễ thương, da trắng. Dạ vậy có trắng chưa anh? Tức là như vậy rất là rất là thích. Dạ cảm ơn anh. Còn em thấy anh sao? Dạ cách nói của anh rất là thật tình. Em thích cái người mà biết nói và biết hành động hơn là nói không. Anh có còn muốn nói gì nữa không anh? Chúng ta sẽ hẹn hò như thế nào? Hò thì có thể là do tối đi hát, nhóm anh thì hát thứ sáu, thứ bảy cuối tuần á, để ủng hộ cho bệnh viện Nhi đồng 1-2 và bệnh viện truyền máu huyết học á. Dạ. Nếu mà em cũng đam mê hát thì đi theo nhóm anh. Dạ được á anh. Biết bài lâu đài tình ái không? Bài gì về tình yêu em hát. Đứng kế bên cô ấy hát để cho cô ấy cảm nhận được xem nào. Đứng nhìn vào cô ấy hát, chỉ có hai người thôi. Mỗi sớm mai khi thức dậy, anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, để hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường. Đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi, thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Hai bạn dễ thương lắm. Tôi nghĩ rằng đây là một cặp đôi hoàn hảo đấy. Suy nghĩ thật kỹ và đưa ra quyết định của mình nha. 1 2 3. Nắm tay nhau. Nói với chị, mấy chị điều gì đi em trai? Sau này nếu mà được kết duyên với em á, thì anh chắc chắn hứa sẽ chăm sóc suốt đời. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, để hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường. Đến khi tim ngừng đập
và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Đối với em thì cần có những lúc mà mình đi chơi riêng, tại vì mình sẽ đi đến cái chuyện hôn nhân á thì phải có những cái điểm lắng. Linh và chị Cát Tường Rồi, mời bạn ngồi. Bạn tên là gì? Dạ, em tên là Nguyễn Trung Hậu. Năm nay em 26 tuổi, hiện đang là một đầu bếp. Đầu bếp? Dạ. Và bây giờ mời bạn nữ của cặp đôi thứ hai, xin mời bạn. Bạn giới thiệu về Em mình. tên là Lê Nguyễn Mỹ Ngân, em 26 tuổi, em là nhân viên văn phòng. Ngân có thể giới thiệu một chút về mình, ưu điểm hay khuyết điểm của mình hay sở thích của mình chẳng hạn. Khuyết điểm của em là hay quên đường, dạ không có biết đường. Giống chị cũng vậy á. Em thấy người Sài Gòn ai cũng vậy, không có biết đường. Quê mình ở đâu? Em ở đây, em ở Sài Gòn. Hồi xưa giờ mình có bạn mối tình nào chưa? Dạ chưa. Có hiểu nguyên nhân tại sao mình không có bạn trai không? Dạ không, em thấy bình thường. Rồi thôi giờ để bạn trai bên kia nói đi rồi mình chia Bạn sẻ. gái đã giới thiệu rồi đó, tới bạn đi. Dạ vâng, thì đối với một người đàn ông làm bếp á thì nói chung là nhìn vào em thì mọi người thấy là có thể là nấu ăn ngon đúng không ạ? Bởi vì đa số là những người đầu bếp mà nam á thì họ hay to, và đó là cái khuyết điểm của em về cái ngoại hình. Nhưng mà em chắc chắn một điều là em cũng trái tim rất là ấm áp. Và bạn to bởi vì bạn nếm nhiều, ăn nhiều hay là do cái cơ địa nó vậy rồi? Dạ không, từ nhỏ đến lớn em là như vậy anh. Khi đến với cái nghề đầu bếp á thì em làm 5 năm trong ngành du lịch. Thì nói chung là cũng có một bước ngoặt để mình chuyển cái nghề qua. Nhưng mà ngày xưa làm du lịch thì ăn cơm bá tánh nó nhiều quá nên nó mập. Người ta nói rằng đàn ông mà làm đầu bếp thì nó yếu lắm. Yếu vụ gì anh? Nhiều vụ lắm. Anh ví dụ em nghe thử. Với em chắc chắn là em là mạnh toàn diện. Mạnh toàn diện đúng không? Dạ. Sở thích của bạn là gì? Dạ sở thích của em hả? Nhiều lắm anh. Thí dụ như là người yêu nói là anh ơi em thèm cái này quá. Ok thì trong vòng nửa tiếng hoặc 1 tiếng là sẽ có cái món đó tặng cho người yêu mình. Món bạn nấu ngon nhất là món gì? Nhiều lắm. Nói chung là nấu món nào cũng ngon tại mình là đầu bếp mà. Nhưng mà em làm bếp ở nhà hàng nào? Dạ ngày xưa thì em làm ở số 2 Lê Quý Đôn chị. Nhưng mà hiện tại gần nhất thì em đang làm ở Thủ Đức. Em làm ở quán nướng Biển Lửa. Nhưng mà mình ở đâu? Mình ở Sài Gòn chứ hả? Dạ, nhà em ở Sài Gòn, nhà em ở quận Bình Tân đó chị. Rồi mỗi ngày mình đi lên đi về Thủ Đức mình làm? Dạ không, em làm ở bên đó thì 2 tuần em về nhà 1 lần. Em thích cái mẫu người đàn ông như thế nào? Em thích đàn ông là phải biết nghĩ, nói ít thôi, hành động và làm nhiều. Không phải cao trên 1m75 trở lên. Tại sao? Em đâu có cao lắm đâu mà phải cao trên. Tại vì em nhỏ rồi nên em muốn người đó phải to con để bảo vệ cho em. Những điều gì em không thích ở người đàn ông? Em không thích là không gia trưởng. Với lại là khi mà ga lăng á, không phải ga lăng với một mình em mà phải ga lăng với tất cả mọi người. Trời, ga lăng tất cả mọi người là sao? Có nghĩa là trong cách cư xử á chị, có những người em đi chơi vậy đó, em thấy có những người họ chỉ có quan tâm tới người yêu của họ không à. Đúng là phải quan tâm tới người yêu của mình, nhưng mà phải biết những người xung quanh nữa, phải quan tâm tới những người xung quanh, tới bạn bè. Chẳng lẽ bây giờ em đi chơi em hẹn với bạn trai em đi tới 2 cô bạn gái rồi bây giờ cái bạn trai của em phải ga lăng hết 3 người phụ nữ luôn hả? Dạ đúng rồi. Trời đất ơi. Không, điều đó anh nghĩ đúng chứ đâu có gì sai đâu Cát Tường. Không có được. Tự nhiên đi, bây giờ em đi với bạn gái em mà vô bạn trai em cứ tôi ngành lo cho bạn gái em không sao em chịu được. Đâu có được đâu anh. Anh nghĩ là được, bởi Hôm vì nay đi em đến chơi đây- nhau á, có người đàn ông thì phải lo luôn cho 3 người phụ nữ. Lo là lo khác, còn cái chuyện ga lăng là khác. Ga lăng mình chỉ ga lăng tập trung với bạn gái mình thôi chứ. Nếu vậy cũng không được, 2 người kia nó làm sao? Đi chơi chung mà đúng không bạn? Bạn trai nghĩ sao? Dạ thì đối với em thì cái chuyện mà đi chơi chung á nó rất là bình thường. Đối với em thì cần có những lúc mà mình đi chơi riêng. Tại vì mình sẽ đi đến cái chuyện hôn nhân á thì phải có những cái điểm lắng. Mình có những cái kỷ niệm sâu sắc thì mình mới có thể là cảm nhận được cái người phụ nữ này hay cái người đàn ông này thích hợp với mình, có thể lo lắng cho mình suốt cả cuộc đời. Đúng. Tức là không lâu lâu phải có đi riêng chút xíu, không đi chung hoài Dạ đúng đúng không? rồi, dạ đúng rồi. Bạn nói lúc nào bạn đi đâu cũng có 2 người bạn gái của bạn đi chung. Vậy hôm nay đến đây bạn có đi với mấy người bạn đó không? Dạ có. Bạn ngồi ở đâu? Dạ đằng kia. Chào em. Dạ em chào chị. Là 2 bạn luôn đó hả? Dạ. Là 2 bạn là thường hay đi chung 3 người một nhóm này đó của hả? em á. Bộ ba tam cô đó hả? Dạ đúng rồi. Bạn nhận xét như thế nào về bạn gái của mình? Bạn Ngân á, em chơi bạn Ngân được khoảng 3 năm. Thì em thấy Ngân là người rất là tốt bạn bè. Coi như là em có hoạn nạn gì bất cứ em ở đâu thì bạn Ngân cũng tới giúp. Rồi gia đình em cũng gặp hoạn nạn á thì bạn Ngân cũng giúp. Nói chung là Ngân rất tốt mọi người. Nhưng mà em có muốn bạn gái bạn Ngân của mình có bạn tìm được bạn trai không?
Dạ muốn chứ chị, em muốn gả hơn lâu lắm rồi. Em cảm nhận về cái người bạn trai ngồi bên kia như thế nào? Em thấy cũng được á chị, cho nên là quyết định đi Ngân. Ủa nếu như mà bạn Ngân quen bạn trai này rồi không đi chơi hai tụi em nữa thì sao? Dạ cũng không sao đâu anh. Rồi cảm ơn hai bạn rất là nhiều. Mẫu người bạn gái của bạn thế nào? Dạ thì em thì không có quan trọng về cái ngoại hình cho lắm. Đối với em thì cái nội tâm nó vẫn sâu sắc hơn. Bạn gái em phải biết sống một chút xíu, sống cho mình, sống cho người thân và sống cho xã hội anh. Bạn biết nấu ăn rồi, bạn có mong bạn gái của mình, vợ của mình biết nấu ăn không? Dạ thì biết thì càng tốt, mà không biết thì cũng chẳng sao. Không biết em nấu đúng không? Dạ, đơn tại giản vì em nấu thôi. ngon hơn mà. Rồi, chúng ta sẽ xem mặt hai người thế nào. Chào bạn. Bạn sẽ bờ vai rất vững chãi. Bạn sẽ có người che chở dù nắng hay mưa. Có bóng mát, có mưa thì cũng không ướt đâu mà sợ. Cái gì kỳ vậy? Bởi có người che rồi. Ngoài cái chuyện mà cao 1m75 hả em? 1m75 trở lên. Ây da, hơi tròn, có tròn được không? Nghe bóng mát tôi nghi mập rồi đó. Nhìn vô là men chị, đàn ông. Trời cái này khó quá, men, đàn ông, cao 1m75. Dạ chào chị. Chào bạn. Rất men. Cao được mét nhiêu? Dạ em thiếu 2 phân. Thiếu 2 phân hoặc Là không mét sao. 8 đó. 2 phân mét 8 đó, cao lắm à. Gia đình bạn có đưa ra cái tiêu chí gì khi mà... Đối với mẹ em thì nó cũng đơn giản lắm. Là thấy làm thì làm, thấy ăn thì ăn. Có nghĩa là khi mà mình đến một cái nơi nào đó thì có người thấy người ta làm thì mình vào mình phụ. Khi mà dọn ra ăn thì mình biết dọn ra ăn cùng. Rồi như thế thôi, đơn giản. Không cần phải cái chuyện là giàu nghèo hay là miền Bắc, miền Nam, rất là đơn giản. Bạn đã sẵn sàng để mà lập gia đình chưa? Dạ, em đã sẵn sàng hơn 1 năm rưỡi qua rồi chị. Hy vọng là bạn sẽ tìm được đúng cái đối tượng của mình. Rồi, chúng ta sẽ có 2 phút để cảm nhận về nhau. Xin mời, kéo màn lên. Hai phút dành cho hai bạn. Bắt đầu. Xin chào anh. Xin chào em. Anh có gì hỏi em, anh hỏi đi. Anh thì anh rất là có nhiều câu hỏi để hỏi em. Nhưng mà cái câu hỏi anh muốn hỏi nhất á là ví dụ đề cập đến cái chuyện đi chơi nãy đi, anh đi chơi với em thì có 2 bạn em theo, anh sẽ có thể rủ thêm bạn của anh theo được không? Được anh, được, em ủng hộ. Thì để cho gọi là có đôi có cặp. Chứ mình đi như vậy thì bạn em cũng sẽ thấy buồn buồn chút xíu. Dạ. Anh quan niệm như thế nào về người phụ nữ hiện đại? Nói chung là người yêu anh muốn sao thì anh chịu vậy, nhưng đừng có quá đáng thì được rồi. Hai người cảm nhận về nhau đi. Em hãy nói cảm nhận về bạn trai. To thì em thấy có to rồi đó. Em cảm nhận bạn gái như thế nào? Dạ thì cũng nhỏ nhắn xinh xắn, phù hợp với cái đối tượng em đang tìm. Nhưng mà không biết là có nói chung là chịu nổi cái số ký của em hay không thôi. Bây giờ đã ưng trong bụng rồi phải không? Dạ. Bây giờ mình tập, ví dụ giờ em cầu hôn bạn gái, mình tỏ tình thì mình làm thử coi. Tại vì bạn này cái gì cũng được, các bạn cần sự bất ngờ. Em làm thử coi. Thử hả chị? Làm thiệt luôn hả? Thử gì? Thử được là tới luôn đó. Làm thiệt luôn kìa. Dạ vâng thì cho em xí chút xíu. Gì vậy? Thì để đồ bên đây, để đồ bên đây. Gì vậy? Dạ đang tỏ tình. Không được hôn em nha. Không có hôn. Đố em biết ai đây? Đố khó quá ha. Đố em biết ai đứng sau lưng em đây? Thôi khó quá. Em hãy trả lời những lời anh nói đi. Dạ, người tham gia chương trình với em đứng sau lưng em. Không. Vâng, chào em. Chào anh. Hôm nay anh có cái món quà này tặng đến cho em. Cảm ơn anh. Nếu sau này mình tìm hiểu nhau thì em có đồng ý làm vợ anh không? Dạ, cái đó tùy vô duyên số đi anh. Vì anh phải kiếm cái số nào nó có duyên với em mới được. Dạ. Cảm ơn anh. Cảm nhận sao bạn? Có bất ngờ gì không? Dạ, cũng bất ngờ á. Nói chung là em cảm nhận là thấy anh cũng chân thành, dễ thương. Vậy mình quyết định hẹn hò nha em nhé. Dạ, phụ thuộc vào bấm chuông nha anh. Ok. Rồi, bây giờ chúng ta hãy đặt tay lên chuông và bấm nút. Quyết định có bấm nút hay là không. Nếu đồng ý hẹn hò thì chúng ta sẽ bấm nút. Và ngược lại. 1 2 3.
Chúc mừng hai bạn. Sau khi em nhận được món quà cầu hôn của ảnh thì trong lòng em thấy như thế nào? Em thấy vui. Hôm nay là ngày cuối tuần nữa, coi như là ngày hôm nay là ngày cuối tuần vui của em. Còn bạn? Dạ thì em thấy vui nhưng mà nó run. Người ta không có run mà mình đàn ông mà mình run. Dạ không, tại vì đứng cái người phụ nữ đẹp nó run chứ gì. Chúc mừng hai bạn. Dẹp rồi cái hồi năm rồi là cũng mở ra nữa ở quận 12, nhưng mà cuối cùng cái dịch nữa rồi dẹp luôn. Rồi giờ là không dám mở nữa. Rồi qua dịch đi rồi tính chứ. Nhưng mà cũng vẫn còn nhận khách làm, tại vì làm nghề này cũng được 15 năm rồi. Vậy thì anh có định hướng gì trong tương lai? Định hướng thì bây giờ cái nghề nên vẫn làm thôi. Vậy nếu mà anh xác định tiến tới hôn nhân á, thì anh có chấp nhận là sống chung với con của em cảm nhận như thế nào? Thật sự là mình lên cái chương trình này thì mình đã biết cái điều đó rồi, thì không phải là chấp nhận và không chấp nhận, nó bắt buộc phải là Em là Nguyễn Hoài Phong, em sinh năm 1982, hiện tại em quận 12 thành phố Hồ Chí Minh, và quê của em là ở Tiền Giang. Em làm bên tư vấn thiết kế thi công quảng cáo. Rồi mời em giới thiệu về mình chút xíu đi cưng. Em xin chào chị Hồng Vân, em chào anh Quỳnh Linh cũng như là anh trai bên kia. Em tên là Ngọ Mai Ly, năm nay em 30 tuổi. Công việc hiện tại của em là nhân viên kế toán tại thành phố Hồ Chí Minh. Dạ em sống với nhà chị gái ở Vĩnh Lộc, Bình Chánh. Bình Chánh. Em có ưu điểm khuyết điểm gì Ly? Dạ ưu điểm của em là hiền lành, dễ gần, làm việc có trách nhiệm và sống tình cảm. Dạ nhược điểm của em là em bị ít nói với lại hơi chậm chạp. Do kế toán là phải là cẩn thận, nhưng mà có một số việc hơi bị chậm, như là ví dụ sửa soạn đi chơi hay gì đó thì hơi lâu một chút, hơn tiếng. Đến 2 tiếng. Tắm giặt thì cũng lâu, hàng ngày em tắm giặt luôn thì khoảng 1 tiếng đồng hồ. Khi đâu là phải 2 tiếng đó. Dạ có khi lâu hơn nữa. Không sao, khi yêu rồi thì mấy tiếng cũng được hết. Em trai, ưu điểm khuyết điểm em như thế nào? Em nếu mà nói về cái điểm mạnh thì trong cái công việc thì em trong cái công việc trong nhà thì nấu cơm, rửa chén hay bất cứ gì đó em làm rất là nhanh. Còn trong công việc thì em cũng làm rất là nhanh. Em thiết kế cũng nhanh, mà em tư vấn khách hàng cũng nhanh, em thi công cũng nhanh. Em muốn làm cho nó nhanh để thời gian mình nghỉ ngơi hoặc mình tìm khách hàng khác. Điểm yếu thì thường ví dụ như giờ mà đưa em cọc tiền giấy tùm lum 200, 300, 500 gì đó là em đếm em rối lắm. Đưa tiếng 500 đếm đúng cho rồi, nhanh ha. 500 thì đếm nó dễ. Hoặc đưa tiền đô vàng gì đếm nó nhanh ha. Đô thì em chưa đếm. Hay xúc động. Thí dụ giờ mà nghe cái bài quê em mùa nước lũ thì em sẽ khóc, bởi vì em lớn lên từ cái vùng nước lũ ở Đồng Tháp. Cho nên cái ký ức nó còn rất là sâu xa. Coi như người tình cảm đó. Rồi như vậy thì tình yêu của em như thế nào? Em có mấy mối tình rồi? Dạ em là ly hôn. Ly hôn lâu chưa? Em ly hôn năm 2019. Em với bà xã chung sống mấy năm? Với bà xã thì có 2 đứa con. Đứa con lớn thì cũng năm nay học lớp 7 rồi. Còn đứa nhỏ thì học lớp 1. Thì cưới nhau năm cuối 2007. Rồi 2 cháu nó sống với ai cưng? Sống với bên mẹ nó, bên ngoại á chị. Là nhà quận 12 là... Em thuê nhà ở. Ủa rồi ba mẹ em ở đâu? Ba mẹ em hiện giờ là ở dưới quê Tiền Giang. Mà nhà gái, đường tình duyên là sao em? Em trải qua 2 mối tình sâu sắc. Mối tình đầu tiên là hồi thời sinh viên, sau đó là người chồng của em. Bọn em chung sống được hơn 2 năm, chia tay bởi vì bạn đó thì rất là ham chơi, bài bạc, rồi gái cú cũng có. Em có con chưa Ly? Dạ em có một bé gái 7 tuổi. 7 tuổi hả? Dạ em hiện thì em đang gửi bé ở dưới ngoại ở Đồng Nai để cho nó đi học. Nó ở dưới ngoại ha. Bây giờ thì Phong muốn tìm một cái người đi tiếp cho mình những quãng đường còn lại như thế nào? Nói chung là mình tìm một cái người mà để có cái tâm một chút vì mọi người, và biết thương những người trong gia đình và những người xung quanh, biết giúp đỡ những người ngoài xã hội. Nếu mà cá tính quá thì cũng không tốt, mà hiền quá thì cũng không tốt, vừa vừa thôi. Bởi vì cái nhu cầu của mình là một cái người để mà xây đắp một cái hạnh phúc. Cá tính là cái người nó có hơi dữ dữ đó. Em tức là rồi. Vợ em ngày xưa là võ sư, em cũng phải là em sợ, nhưng mà mình cảm giác một người cá tính quá thì mình sợ sau này nhiều khi em thì nóng, nhưng mà tánh em nóng nhưng mà xúc động mà dễ tha thứ. Dạ. Rồi để anh qua nhà gái anh coi chào em gái. Em muốn tìm một mẫu hình lý tưởng như mình như thế nào?
Dạ em mong anh ấy là một người biết lo làm ăn, sống có trách nhiệm với gia đình, không có nóng tính, gia trưởng. Đó, nãy giờ anh nói rồi đó. Em thấy khoảng được bao nhiêu %? 70%. 70%. Thôi hai người mở rào gặp nhau đi, dạ. Rồi trao đổi như thế nào ha. Rồi, mở rào. Bắt đầu đi Phong. Okay. Chào em. Dạ. Anh có món quà nhỏ tặng. Dạ. Cái này thì không có vật chất gì nhiều, nhưng mà nó là cái vật chất về tinh thần. Dạ. Một cuốn. Đây là quả cầu tuyết á. Thì em mong là sau cái chương trình này thì anh sẽ kiếm được một người bạn đời luôn bên cạnh anh, chia sẻ những cái niềm vui nỗi buồn trong cuộc sống. Trời, rất là cảm ơn em. Chắc tối nay ôm này ngủ. Hồi xưa giờ không có ai tặng quà cho anh hết. Dạ. Em tên gì? Dạ em tên Ly. Ý là anh cũng có nói là anh cũng có nóng tính á. Thì ví dụ như hai vợ chồng mà cãi vã nhau á, thường thì anh xử lý như thế nào? Thật sự mà nói thì anh không bao giờ cãi vã. Mình có lỗi thì mình biết mình có lỗi đó. Nhưng mà có cái là giống như mình sống, xưa giờ mình sống gia đình bên vợ, cho nên cái gì mình cũng chịu thiệt hết. Còn nếu mà có cãi về những cái vấn đề nào đó, sẽ coi lại nó như cái gì, cái vấn đề gì mà cãi. Công việc hiện tại của anh á, cụ thể là làm gì anh? Nói chung là giống như hiện giờ là giống như là đang ở không. Năm 2019 thì anh cũng có mở ra cái cơ sở quảng cáo. Chưa có được gì hết, cái dịch tới rồi, cái dẹp rồi cái hồi năm rồi là cũng mở ra nữa ở quận 12, nhưng mà cuối cùng cái dịch nữa, rồi dẹp luôn. Rồi giờ là không dám mở nữa. Rồi qua dịch đi rồi tính chứ. Nhưng mà cũng vẫn còn nhận khách làm. Tại vì làm nghề này cũng được 15 năm rồi. Vậy thì anh có định hướng gì trong tương lai? Định hướng thì bây giờ cái nghề anh nên vẫn làm thôi. Vậy nếu mà anh xác định tiến tới hôn nhân á, thì anh có chấp nhận là sống chung với con của em cảm nhận như thế nào? Thật sự ra mình lên cái chương trình này thì mình đã biết cái điều đó rồi. Thì không phải là chấp nhận và không chấp nhận. Nó bắt buộc phải là chịu vậy thôi. Nhưng mà ý là tư tưởng của anh có thoải mái không? Hay là vì bắt buộc hay gì là anh phải chấp nhận điều đó? Nói chung mình cũng mới có nói chuyện qua lại, chưa hiểu đâu. Anh thì sao cũng được hết. Có nghĩa là anh rất là dễ. Thì con của em cũng như là con của anh. Hoặc là ví dụ như anh nuôi một bé trai 7 tuổi đi, như con em đi, thì bắt buộc em thương anh thì em phải thương con anh thôi. Dạ. Cũng như vậy thôi. Điều đó là điều bắt buộc. Đương nhiên đi. Em xài cái chữ đương nhiên á, dạ, là em nó không có sẽ biết nói dễ chuyện chịu chị hơn. dở ẹt. Tính toán thế nào nếu như hai người đến sâu hơn nữa? Em có muốn sống ở Sài Gòn luôn hay là em muốn về quê? Ở đâu công việc của người đó tốt cho tương lai của gia đình thì mình theo người đó thôi, chứ không bắt buộc là phải đi đâu hay là như thế nào, về quê hay như thế nào. Nói chuyện thì mình không thấy mặt thì những nhiên mình không có biết. Thì sau khi mình thấy mặt thì nói chung cũng rất là ok, rất là được. Em gái hiền đó. Hiền, giọng nói ngọt ngào, nhẹ nhàng. Em làm cái gì cũng chậm. Dạ. Vậy em biết nấu cơm hay là này Dạ kia mấy cái đó em biết làm hết. Biết làm hết nhưng mà chậm. Dạ. Giặt đồ chậm. Không, tùy từng cái thôi. Nấu cơm thì bình thường, chỉ có điều là sửa soạn với lại tắm, giặt tay. Tại vì đồ của em là em không có thói quen là để 5-3 ngày em giặt một lần á, nên ngày nào em phải giặt ngày đó. Anh thì giặt đồ rất là nhanh. Nấu cơm là cũng rất là nhanh. Tại vì vừa nấu cơm thì chỉ có ghim điện vô rồi lo rửa chén và làm đồ ăn thôi. Nhưng mà nấu ăn thì là dở lắm. Chỉ có được cái làm nhanh. Nói chung cái đầu óc thiết kế mà, có thể là công việc nhà mình tự làm này kia để cho nó gọn gàng, nó dễ dọn dẹp. Nếu mà bình thường em nghĩ thì em có đi đâu chơi không hay là em ở nhà? Dạ em ít đi chơi lắm, em ở nhà không à. Đó cũng là lý do ế. Em có biết uống được bia rượu gì không? Dạ không, em không biết. Nếu mà anh không đi làm, có khi anh có thể là nếu mà anh làm công trình có thể tới sáng không chừng, rồi tới khuya. Nhưng mà thường là ít nhận được công trình thì mới làm vậy, còn không thì thôi. Cho nên thời gian rất là rảnh, nhiều khi buổi sáng làm chút vậy đó rồi nghỉ tới chiều. Cho nên thời gian của anh hơi bị nhiều. Ví dụ như mình xác định quen nhau á,
thì khoảng bao lâu là mình tiến tới hôn nhân? Cái này thì bây giờ mình cũng không có trả lời được, là lý do tại vì hiện giờ anh đang rất là khổ và khó khăn. Anh thích vợ của anh là ví dụ có thêm đứa con nữa thì ở nhà chăm con hay là như thế nào? Khi mà hai người đã đến với nhau, cưới nhau rồi đó, thì chắc chắn nó sẽ có một cái công ăn việc làm nó ổn định rồi, thì đâu có cần lo cái đó. Nhưng mà sinh một đứa con thì chắc chắn phải bỏ ra 3 năm rồi. Anh pha sữa hơi bị nhanh hơn gấp mấy lần. Dạ. Ngày xưa ngoài cái giờ đi làm ra, về tối về nhà là anh chăm. Cho nên cái tay nghề pha sữa hay là trời, nhiều khi nằm kế cái bình thủy nước nóng nó qué lên là phải chăm. Nói chung là anh rất là lẹ, thì em yên tâm cái khoản đó. Rồi em có đủ sức để lo cho bạn gái, rồi lo cho bà xã, rồi lo cho con nữa không? Nói về cái nghề của em á, không có dịch thì nó rất là ok. Đúng, chị nghĩ là như em vậy. đụng hai cái trận dịch cái em dẹp 2 lần em đuối. Không phải nghề của em mà nghề nào cũng đuối. Nghề nào cũng đuối đó. Bởi vậy em mới nói là bây giờ mình không thể nào nói trước được. Không, nhưng mà em phải tự tin chứ. Đúng rồi. Tại vì em đã có nghề rồi, cho nên em phải tự tin là khi mà mọi thứ nó trở lại bình thường, cuộc sống trở lại bình thường á, thì em dư sức nuôi vợ nuôi con. Dư sức. Đó, em phải nói điều đó ra. Dù cho qua dịch mà kinh tế có khó khăn thì chăng nữa, thì dù sao anh cũng còn gia đình anh, vẫn còn cha mẹ. Cha mẹ anh rất thương anh. Và cha mẹ anh rất là dễ. Từ ngày xưa mình đã khổ rồi thì bây giờ em không có phải là sợ khổ nữa. Bởi vì anh tìm một người để cùng anh để lập nghiệp, để mà cùng đi lên. Em có ghen không? Đó. Không ghen. Ghen thì ai cũng có ghen chứ, nhưng mà ghen đúng thôi, đúng không? Đúng rồi. Ví dụ như mai mốt mà về anh Linh hay chị Vân gì đó có mời anh đi quay một cái chương trình nào đó, thì quay với cô gái nào đó, thì em có ghen? Một ngày nào đó hả? Là quay phim đó chứ không phải quay chương trình này đâu. Quay phim. Không, cái này là anh hỏi thiệt. Hoàn toàn là tính chất công việc nha. Công việc của anh thì sau này anh cũng sẽ phải cũng có tham gia phim. Tính chất công việc thì phải chấp nhận thôi. Còn ngoài đời anh làm em tin tưởng thì không có gì hết. Rồi, thôi bây giờ chúng ta nghe người thân có ý kiến đi. Xin chào quý khán giả của chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Em là đồng nghiệp của chị Ly. Ly nhà em thì là một người dịu dàng, quan tâm đến mọi người, vui vẻ yêu đời, là người làm việc thì có trách nhiệm và còn nấu ăn ngon nữa. Đối với em thì chị Ly là một tuýp người phụ nữ của gia đình, nên là em mong anh chị sẽ cùng cảm nhận và sẽ lựa chọn đúng. Chúng ta sẽ để tay vào nút bấm thôi các bạn. Từ từ. Tại còn cái này em chưa tặng sao? Hả? Em tặng bạn gái cái. Tặng đi. Cái này là nó không có giá trị nha, nhưng mà nó có giá trị về cái tinh thần nữa nha. Để anh lấy lại cộng khung. Lỡ hồi em không bấm lấy cộng khung anh siết cổ. Lỡ mà em không bấm anh lấy cộng khung anh siết cổ kìa. Cái này em làm hôm qua đó. Dạ em xin đọc là: em hoàn mỹ như vậy nhưng có một thiếu sót, có biết thiếu gì không? Là thiếu anh đấy. Trời ơi, không tỏ tình kiểu đó là chết người ta hết rồi, rụng rời rồi. Quấn lại đi. Tỏ tình bằng quảng cáo á. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi. Có bấm không? Không bấm. Mai Ly không bấm. Lý do sao Ly? Dạ em kiểu cảm giác không được tự tin về bản thân mình, cho nên em chưa được yên tâm. Tình yêu thì mình nên chân thành thôi. Em nghĩ từ trước đến nay em vẫn đối xử chân thành với tất cả mọi người. Thế yêu cầu của bạn một người bạn trai thế nào? Người trầm tính và nói chuyện hài hước thôi. Bạn này trầm tính lắm, bạn này nói rất là trầm. Rồi hài hước thì chắc cũng có đó. Rồi gì nữa? Em ngoài ra em chả có yêu cầu gì cũng được hết trơn. Xin chào chị Cát Tường. Em tên là Hợp, năm nay em 31 tuổi. Hợp đang công tác ở đâu? Dạ em đang làm nhân viên nhân sự. Rồi chúng ta sẽ đợi bạn nam của chúng ta nha. Xin mời bạn nam. Chào anh Quỳnh Hưng. Chào bạn. Bạn giới thiệu về mình. Em là Đỗ Văn Giáp. Đỗ Văn Giáp. Dạ. Năm nay em 31 tuổi, em đang làm kinh doanh. Bạn cảm giác thế nào khi mà bước lên sân khấu bạn có một hẹn hò? Em rất là hồi hộp đó anh. Em ngồi dưới kia mà tim em cứ đập liên tục luôn, trời ơi. Hồi hộp về việc gì? Hồi hộp người bạn gái hôm nay mình muốn hẹn hò.
không biết như thế nào. Bạn tưởng tượng ra thì bạn gái bạn chuẩn bị hẹn hò như thế nào? Có mái tóc dài, mặc váy, khuôn mặt rất là có duyên, nước da ngăm ngăm một chút cho nó khỏe mạnh. Bên này thì khỏe mạnh. Bên này rất khỏe mạnh. Bây giờ bạn trai bên kia nói như vậy rồi, giờ hợp mình tự giới thiệu về mình luôn đi. Em thì cũng không có yêu cầu gì đâu, quan trọng là hợp tính tình thôi. Hợp tính tình. Dạ. Nhưng mà bạn là năm nay là 31 rồi. Dạ. Nghĩa là chắc mình cũng có trải qua nhiều mối tình rồi đúng không? Không nhiều lắm đâu ạ. Nếu mà là tính chính thức thì chỉ có 3 thôi. Chính thức là chỉ có 3 thôi. Vậy mà không nhiều lắm đâu. Bạn quê là ở đâu? Quê em thì ở Nghệ An, nhưng mà gia đình em thì chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh cũng được 10 năm rồi. 10 năm rồi. Bạn ở đến đây 10 năm rồi. Bây giờ bạn suy nghĩ sao về cái vấn đề lấy chồng sinh con trong cái thời điểm này? Em nghĩ là em đã đến tuổi rồi. Mình có đặt ra cái chuẩn gì cho mình không bạn? Trước thì em nghĩ là em có nhiều cái chuẩn lắm, nhưng mà bây giờ em đến tuổi này thì em nghĩ là chắc là cũng không cần cái chuẩn gì lắm đâu. Nhưng mà chẳng lẽ gặp ai cũng lấy đại? Không hẳn là gặp là lấy đại, nhưng mà em nghĩ là quan trọng á là nói chuyện mà cảm thấy hợp với nhau thì em nghĩ là sẽ được. Rồi, bạn bên kia ở Nghệ An, còn bạn quê ở đâu? Dạ em ở Hà Nam ạ. Em vô trong này được 11 năm rồi. Em cũng xin tự giới thiệu về mình. Em thì có một số những cái sở thích nó nho nhỏ thôi. Rảnh thì em hay đọc sách, đặc biệt là những sách về bên kinh doanh đây. Rồi thi thoảng đi uống cà phê, rồi cũng hay đi dạo một mình lắm anh. Có lẽ là bạn chưa có người yêu nên đi dạo một mình. Dạ con em vậy ạ. Có trải qua mấy mối tình rồi? Trải qua 3 mối tình rồi. Cũng 3 mối tình, Dạ. 2 người nhập lại 6 mối rồi. Cái mối này ta dính luôn đi. Dạ. Giọng này đọc thơ hay lắm nè. Nghe nó ngọt ngọt, nó nhẹ nhàng, nó bay bay sao nha. Dạ. Bạn biết đọc thơ không? Có biết đọc thơ và em cũng đã từng làm thơ luôn. Từng làm thơ luôn? Dạ. Bây giờ đọc thử một vài thơ nào xem. Bài thơ nào tự làm đi. Thôi để em đọc cái đoạn thơ mà em rất là thích, nói về tình yêu đó chị Cát Tường. Em đã từng mình làm một bài thơ cách đây lâu lắm rồi. Đó là một bài thơ nói về sự chia tay một người bạn. Em xin đọc bài thơ này. Bước tới bến sông trời đầy gió, tiến người bằng hữu có trăng lên. Hoa lá lung linh cùng với gió, nước vỗ quanh mạn tựa lặng in. Hai ta đứng giữa trời xanh ngát, mắt biếc thôi dần tựa dặm khơi. Mình ta nhẹ bước mà như thấy, bóng người bằng hữu vẫn còn đây. Dạ xin hết ạ. Tình bằng hữu đúng không? Dạ tình bằng Tôi hữu. cũng nhớ ngay cái câu là rượu ngon không có bạn hiền, một mình ngồi nhậu không phiền đến ai. Nhậu rồi mắt thấy cay cay, vì đâu ta phải chia tay bạn hiền. Bạn có thích đàn ông làm thơ, đọc thơ không? Nói chung là hơi sến sến không? Em nghĩ là em không hợp với những người mà có tính sến sến. Sao vậy? Chắc có lẽ là do nhìn cái bề ngoài của em nó hơi mạnh mẽ. Ủa vậy hả? Đọc cái khác được không? Thích nghe hát không? Dạ được. Rồi bên đây thích nghe hát đó, hát thử khúc. Chứ thơ là bên đây không thích rồi đó. Em xin hát một khúc trong bài Dấu chân kỷ niệm. Chuyện tình đôi mươi chan chứa, không bao giờ vơi như dòng suối tình êm ái. Có anh và em, còn ai nữa đã yêu thương trong cuộc đời. Dạ em. Rồi thích chưa? Thấy hợp chưa? Chắc không hợp Không đâu. hợp là tan luôn rồi nha. Em muốn hỏi xíu là bạn nam có hay kể chuyện cười hay là nói chuyện hài hước không? Em thích như vậy hơn. Trả lời kìa bạn nam ơi. Mình cũng hay kể chuyện cho mọi người nghe. Mình cũng luôn luôn là lắng nghe và chia sẻ những cái tâm sự cũng như là những cái điều mà những người xung quanh người ta muốn giải bày cùng mình. Vậy bạn có phải là người nói nhiều không? Mình là tiếp người nói hơi ít, nhưng những trường hợp mà cần thiết thì mình nói cũng nhiều một chút. Nãy giờ là bạn trai đã phô diễn ra nhiều cái tài năng rồi. Dạ. Mình cũng đâu có để cho bên phái nữ mình lép vế vậy. Bản thân bạn thấy mình có cái năng khiếu gì không? Em thì em thấy chẳng có năng khiếu gì đặc biệt cả. Theo như bạn nghĩ thì lý do tại sao mà mình vẫn chưa có bạn trai? Em nghĩ là vấn đề thì chắc là có nhiều. Nhưng mà em nghĩ là có 2 vấn đề chính, là một là chắc là tại số, 2 là nhan sắc em có hạn nhưng mà thủ đoạn của em thì ít thì phải. Không, chị là nghĩ trong tình yêu thì mình nên chân thành thôi. Em nghĩ từ trước đến nay em vẫn đối xử chân thành với tất cả mọi người. Thế yêu cầu của bạn một người bạn trai thế nào? Người trầm tính và nói chuyện hài hước thôi. Bạn này trầm tính lắm, bạn này nói rất là trầm. Rồi hài hước thì chắc cũng có đó. Rồi gì nữa? Em ngoài ra em chẳng có yêu cầu Cái gì hết. cũng được hết trơn á Dạ trời. cái gì của em cũng được hết trơn. Gì dễ quá vậy? Mà bây giờ còn ế thì chứ nếu mà khó khăn nữa em biết đến bao giờ. Trời, dễ thương quá à. Bạn nam bên kia nghe chưa? Dạ. Rồi bạn yêu cầu bạn nói luôn, bạn gái bệnh luôn đi. Em thích một bạn gái có mái tóc dài, biết lắng nghe, chia sẻ, sống chân thành,
biết kính trên nhường dưới. Anh ơi, lắng nghe chia sẻ thì được nhưng mà tóc hơi ngắn có được không? Không sao, tóc ngắn để dài được mà. Nhưng mà em không thích tóc dài thì sao? Anh tôn trọng ý kiến của em. Hỏi gì hỏi bạn đó luôn đi. Không tôn trọng ý kiến của em có nghĩa là em cứ để tóc ngắn đi mà anh không có hẹn hò với em. Không, chị Cát Tường ơi. Nó hẹn hò đây dễ thương lắm. Đây sao cũng được chứ cũng muốn vợ lắm rồi. Dạ. Lấy vợ về Hà Nam ở hay là ở Sài Gòn? Không, hiện tại em đang sống trên Biên Hòa. Công ty em nằm trên đó cho nên em sống ở đó luôn. Công ty làm về gì? Dạ. Công ty sản xuất ốp vít. Có nhà riêng chưa? Dạ em ở tại công ty luôn đấy. Thì lấy vợ về ở công ty hả? Dạ. Vì công ty đó là công ty em thành lập luôn. Dạ. Ngon rồi. Vậy là hay quá. Bây giờ bà ở Biên Hòa luôn rồi sao? Nói chung là vừa chấp nhận luôn. Chấp nhận luôn là đi theo xuống Biên Hòa ở luôn. Hồi nãy giờ tôi tò mò thật sự là cái giọng nói bạn này rất là truyền cảm, rất là ấm áp. Giọng có kể chuyện ma hay không? Nhỏ xíu vậy trời, bên đây bự lắm. Số 10 cũng có sao đâu. Em nghĩ có bạn gái về em sẽ mập lên, nó chỉ Cát Tường. Bên đây đẹp lung linh luôn. Dạ em cũng không cần người bạn gái của em đẹp quá. Dạ. Cũng không cần học thức không cao. Bao giờ nói đẹp lung linh đi. Dạ đẹp lung linh. Lung linh nói được đó, có sao đâu. Dạ. Hồi nãy nghe đọc thơ có hơi ngọng ngọng một chút. Không có sao đâu. Em kể chuyện ma thử coi. Em nói không có được. Đâu nói thử thôi. Vào một đêm không trăng không sao, bỗng hai người gặp nhau và tâm sự. Dạ hết á. Thôi được rồi. Không, dễ thương, có điều có cái nhỏ quá gì bên đây bự gì làm sao trời. Dạ trời. Bên kia dễ thương lắm. Anh này cái là anh từ tốn nhẹ nhàng. Hai người về bảo đảm không bao giờ có cãi nhau đâu. Quýnh lộn thôi á. Không quýnh lộn luôn. Nhưng trước khi mà kéo màn lên tôi hỏi là bạn không thích gì ở người phụ nữ? Nói quá nhiều rồi. Cùng một cái câu chuyện mà nói tới nói lui em thấy đau đầu lắm. Dạ. Rồi không thích người phụ nữ là tóc tai lòe loẹt quá, móng tay móng chân là đỏ chót đây nè. Cái sơn đẹp chứ có gì đâu. Sơn thì em vẫn đồng ý nhưng mà cái màu nào nó phù hợp, nó giản dị thôi. Dạ. Người ta sơn nhưng mà tâm địa người ta tốt thì sao? Đúng rồi. Dạ. Nãy giờ tôi thấy tôi cũng nói tốt cho mấy người quá mà ta. Xin lỗi chúng ta không đến được với nhau nha. Giờ cho hai bạn gặp nhau đi anh Linh ơi. Rồi kéo màn lên. Chúng ta sẽ có 2 phút bạn nha. Sẵn sàng tâm lý. 2 phút. Bắt đầu. Em chào anh. Chào bạn. Dạ. Nhìn thấy mình bạn ấy mình được bao nhiêu % so với suy nghĩ của bạn? Tiêu chí ban đầu của em là không có đòi hỏi quá cao. Nên anh thì vượt qua tiêu chuẩn của em luôn. Mình hỏi bạn một câu nhé. Anh cứ hỏi nhiều câu cũng được, bạn cưới luôn cũng được. Quan niệm của bạn như thế nào về tình yêu? Mình thì chẳng bao giờ mất hy vọng về tình yêu. Mình nghĩ rằng là tình yêu làm cho người ta có những cái động lực về cuộc sống, về mọi thứ tốt đẹp hơn. Bế tắc hoặc khó khăn thì tình yêu nó sẽ giúp mình vượt qua những cái đó. Theo bạn thì tình yêu phải cần có những cái điều gì để hướng tới một tương lai lâu dài? Mình nghĩ là có sự thấu hiểu thì là quan trọng nhất. Nếu hai người có sự thấu hiểu thì người ta có thể đi đến bất cứ con đường nào, dù êm đẹp hay chông gai sau này. Bạn muốn hỏi gì mình nhá? Mình sẽ hỏi một câu thôi. Tiêu chí như thế nào để bạn hẹn hò với một người con gái? Mình không có tiêu chí nào hết. Mình nghĩ là mình có cảm giác thích thì mình sẽ hẹn hò. Bạn cảm giác với mình như thế nào? Bạn cười rất là tươi. Quên. Em quên nó. Mình tặng bạn bó hoa. Rồi, mình cảm ơn. Bây giờ nếu mà được thì bây giờ mình hẹn hò ở đâu? Hai bạn ở xa vậy mình hẹn hò sao? Em nghĩ cái này sẽ có một kế hoạch cụ thể chị Cát Tường. Thấy hình như là bạn cái gì nó cũng phải có kế hoạch. Vậy cái gì xảy ra ngẫu nhiên thì nó vẫn hấp dẫn hơn chứ. Mình rất thích những cái ngẫu nhiên. Nhưng mà mình xa gia đình cho nên là mình tự lập. Thường là mình thường có kế hoạch trong cuộc sống. Bạn có thích những người tùy tiện không? Ý là hứng lên thì làm bất cứ cái điều gì mà muốn chứ không có theo một cái kế hoạch nào đó. Mình không thích lắm nhưng mà mình nghĩ rằng các bạn nữ nào cũng hay như vậy. Không có sao hết. Người ta nói là trời có lúc nắng lúc mưa mà, cho nên đôi khi cũng bất thường một chút. Bất thường nó cũng là một cái gì nó rất là có duyên, rất là hay. Thấy hợp chưa? Em thấy rất là hợp. Chúng ta hẹn hò nhé. Anh đồng ý thôi. Trời ơi. Mặt chỉ đỏ rần rần lên như uống rượu. Bên kia cũng đỏ vậy. Rồi hết giờ, chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm. Thôi để em đếm luôn đi anh Quyền Linh nhé. Lúc đâu anh Quyền Linh nhỉ? Đây này. Tự tìm đi. 1 2 2,5
Và 3. Tôi vỗ tay trước luôn, tôi biết thế nào cũng bấm nút. Nắm tay nhau thì cảm nhận như thế nào? Nắm vô đi. Sao bạn? Rất hồi hộp. Rất hồi hộp. Bây giờ trong người thấy nó như thế nào? Nhịp tim là đập rất là loạn lên đó anh Quỳnh Linh. Loạn luôn. Dạ, loạn. Giờ bạn nữ hôn bạn nam cái. Thôi. Cái đó để sau đi anh. Cái này tôi hôn mà. Chủ động cái đi. Trời ơi. Làm nhẹ nhàng. Thứ nhất là chung thủy. Rõ ràng trong những cái mối quan hệ rất là phải, ví dụ như khi mà quen nhau rồi á thì bạn bè hoặc là gia đình hai bên đều biết chứ không phải giấu giếm. Dạ. Tại vì hồi xưa thì con bị kiểu như Giấu là giếm, quen, đúng dạ không? đúng rồi, giấu giếm. Nên là con muốn rõ ràng. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là cứ có gì thì cứ nói thẳng với nhau, không thương không quen nữa thì cứ nói thẳng, không việc gì phải lén người lúc. khác nữa. Dạ. Rồi bây giờ còn cái ngoại hình thì sao? Con mong muốn như thế nào? Dạ ngoại hình thì khoảng 1m7 trở lên. Ngon. Thấy cái này chắc cũng Hơn. 8 mấy á. Có gu ăn mặc. Có gu luôn. Chào bên nhà con. Con tên là Văn Dương Cẩm Duyên. Hiện tại con 27 tuổi và đang là giám đốc quan hệ khách hàng ưu tiên tại một ngân hàng. Ồ vậy đó hả? Dạ. Giỏi dữ vậy đó hả? Chăm sóc khách hàng ưu tiên tức là khách hàng VIP đó. VIP Dạ. đó. Khách hàng gửi từ chục tỷ trở lên đó. Như vậy là con có làm một cái ngân hàng mà có chú Quyền Linh tới chưa? Dạ chưa ạ. Ngân Dạ. hàng của con là chú Quyền Linh không tới phải không? Nói chứ con làm ở quận mấy à? Dạ con hiện tại con đang làm ở quận 1. Quận 1 phải Dạ. không? Rồi bên đó nghe cái thông số vậy đủ chưa? Có muốn hỏi gì nữa không Linh? Đủ rồi. Mời nhà trai giới thiệu về mình. Dạ, con xin phép chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân, chào kênh, chào quý vị khán giả và chào bạn nữ cùng chơi. Dạ, em tên là Bùi Trung Hiếu, em sinh năm 32 tuổi. Năm nay em hiện tại là em đang làm ở thành phố Hồ Chí Minh, sinh sống ở Long An. Làm gì Hiếu? Dạ, hiện tại em làm nhân viên kinh doanh hàng hóa, hàng hải. Hàng hải ha. Dạ. Làm ở quận mấy? Dạ, em làm ở quận 7. Em ở quận mấy? Em ở Long An anh. Em đi về. Trời ơi. Dạ. Long An là đoạn nào? Dạ em ở Cần Duộc, quốc lộ 50 anh. Thôi không xa. Không có xa. Được rồi. Điểm mạnh điểm yếu của mình là gì Hiếu? Dạ điểm mạnh của em thì em không hút thuốc nè, em biết lắng nghe, hòa đồng và vui vẻ. Còn điểm yếu của em thì em rất thẳng thắn trong công việc. Có khi thẳng thắn quá thì mọi người cũng không thích lắm. Nhưng mà nếu mà ai hiểu thì người ta cho qua, ra cũng hòa đồng với em. Em có cái nhược điểm cái là lúc mà em 25 tuổi á, thì em chở bạn đi chơi á, thì em bị tai nạn giao thông. Thì em bị gãy chân em bị mổ, phải lắp inox trong đó. Thì tạm thời em chưa có mổ ra thì chân nó không được ngay cho lắm. Khoảng một vài năm ta mới lấy cái đó ra. Dạ đúng rồi. Cái thẳng tính á, thế này nè, tức là cũng đừng thẳng quá, đôi khi nó cũng mất lòng người ta đó. Có cái bạn kia bạn hay thẳng tính, ví dụ gặp người xấu thì người ta thẳng tính, nó nói trời ơi cô xấu quắc à. Dạ không, cái chuyện đó thì nó quá thẳng đó. Dạ, còn em là công việc thì em thẳng thắn, thì cái nào đúng nó đúng, nào sai nó sai. Nhưng có những thứ là không nên ha. Dạ. Những thứ quá thẳng, ví dụ như là cái người đó sai á, nó sai lớn thì mình còn nói, như sai ít thì nói là cái này nó cũng hơi chưa đúng lắm, hay đừng nói là cô sai rồi đó là ta ghét, đơn giản vậy thôi chứ không gì chứ á. Theo mình nghĩ là có những thứ là chúng ta cũng không nên thẳng quá, mình mất lòng người ta đó. Tội nghiệp, thấy không? Thẳng tính trong một cái cách tế nhị đó là ok tế nhị đó. Ví dụ người ta mập quá, mình đừng nói bà này mập quá, nín đi, mình nói là nín luôn đi, đừng nói nữa. Mập dễ thương mà thôi chị. mình giới thiệu về bản thân mình đi Cưng ơi. Điểm mạnh điểm yếu của mình là gì nè? Dạ điểm mạnh của con là hòa đồng, hoạt bát, biết nấu ăn, tính tình thì dễ gần. Dạ còn điểm yếu thì là cũng thẳng tính với bạn nam bên kia. Vậy hả? Dạ, có thẳng tính giống chú Huyền Linh nói không? Dạ không. Thẳng tính trong sự tế nhị đúng không? Dạ đúng rồi. Em nghe cái vụ mà bạn tâm sự bạn tai nạn giao thông vậy em có thấy thương không? Dạ thì nói chung là cũng đồng cảnh ngộ. Tại vì năm lớp 10 thì con cũng bị tai nạn và có gãy chân. Ồ vậy đó hả? Dạ. Con gãy chân nào? Dạ chân trái. Rồi có bị gì ống inox gì dạ không? có.
con nhưng mà cũng chắc con lấy ra rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Bên đây bị chân nào? Dạ em chân phải à. Bên kia chân nào? Dạ chân trái. Rồi, đứa trái đứa phải. Nói chung là trong cuộc đời thế nào ai cũng bị một cái lần nó xui, nhưng mà bị một lần là thôi khỏi có xui nữa luôn đó. Từ đây tới sau là hên không á nha. Bên đàn trai có mấy mối tình rồi? Dạ em có, lúc trước em có 3 mối tình. Lúc trước á hả? Dạ. Mối ngắn nhất là bao lâu? Dạ quen được mối ngắn nhất là quen được 5 tháng anh. Mối dài nhất là quen bao lâu? Dạ mối dài nhất là quen được gần 3 năm. 3 năm dài vậy sao chia tay? Dạ tại lúc đó mối tình đó là mối tình đầu luôn. Lúc đó em nói chung là quen một bạn nhỏ hơn em 3 tuổi. Em nói chung là lúc đó em còn đang học sinh viên. Lúc sinh viên. Dạ. Còn cái mối tình mới đây là sau 5 tháng đó hả? Dạ mối tình mới đây là khi mà em là quen chung một bạn đồng nghiệp. Dạ. Đừng quen bạn đồng nghiệp. Dạ. Gái cơ quan, bạn đồng nghiệp này kia quen nhau hiểu nhau hết, khó quen nhau lâu lắm. Không? Dạ. Quen cô quận nhất bên kia được. Bên ngân hàng bên đây nè, để quen ngân hàng đi. Ngân hàng đi. Rồi, còn bên đây mình sao? Mình có mấy mối tình rồi bé? Dạ con thì có 3 mối tình. Trời, nhưng mà giống bên đây vậy. Bên đây bị chân phải, bên kia bị chân trái, bên đây 3 mối tình, bên kia dạ, 3 mối tình luôn. Nó có một cái sự tương thích á. Sao nào? Mối tình ngắn nhất của con thì tầm 6 tháng. Thì ngắn nhất bên đi ngắn nhất được 5 tháng hay nhiêu đó, đúng không? Dạ đúng rồi. Dài nhất là nhiêu nè? Gần 4 năm. Gần 4 năm cũng trên 3 năm chút đỉnh. Giống vậy ha. Quá trời tương thích rồi. Lý do gì chia tay cái mối tình mà 4 năm đó? Dạ thì tại vì người ta không có thật lòng với mình á. Thì quen con thì kêu có thương con, nhưng mà nói chung là bị cắm sừng á. Người ta quen một lúc nhiều người á. Vậy đó hả? Dạ nên là con thấy không ổn nên là con thôi con không quen nữa. Là mối tình thời học sinh hay là mới đây? Dạ mới đây, cách đây còn tầm hơn năm. Dạ. Dạ. Là cái mối tình đó phải không? Dạ. Vậy giờ con mong ước là cái người yêu của con phải như thế nào? Thứ nhất là chung thủy. Rõ ràng trong những cái mối quan hệ là phải ví dụ như khi mà quen nhau rồi á thì bạn bè hoặc là gia đình hai bên đều biết, chứ không phải giấu giếm. Dạ. Tại vì hồi xưa thì con bị kiểu như là quen, dạ đúng rồi, giấu giếm. Nên là con muốn rõ ràng. Cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là cứ có gì thì cứ nói thẳng với nhau, không thương không quen nữa thì cứ nói thẳng, không việc gì phải lén lén lúc người khác nữa. Dạ. Rồi bây giờ còn cái ngoại hình thì sao? Con mong muốn như thế nào? Dạ ngoại hình thì khoảng 1m7 trở lên. Ngon. Thấy cái này chắc cũng Hơn. 8 mấy á. Có gu ăn mặc. Có gu luôn. Mặc đồ caro không? Semi caro có gu, lúc gặp mới biết có đúng gu hay không. Biết nấu ăn. Biết nấu ăn không? Dạ biết gì, biết nấu mấy món miền Tây thôi. Đó, biết nấu mấy món miền Dân Tây. miền Tây ai cũng biết nấu ăn, chứ vấn đề ngon hay không thôi. Với lại là biết, nói chung là hiểu chuyện. Dạ. Ok. Em nghe vậy em thấy mình được bao nhiêu %? Dạ như là 90 á. 90 dạ. Ngon rồi, thấy chưa? Rồi bây giờ Hiếu muốn người yêu lý tưởng thế nào, mong muốn thế nào, nói cho cô Hồng Vân biết à. Dạ. Đừng đối diện với tôi đi, mắc mới vậy làm biến ngồi đó. Dịch bệnh xa. Thế em nói đi Hiếu. Dạ em muốn bạn nữ của em á thì cũng là chung thủy, cũng giống như mà cái tính cách của bạn nữ vậy. Chung thủy và vui vẻ hòa đồng, với hiếu hạnh. Hiếu hạnh. Dạ. Có gu ăn mặc không? Dạ thì giờ ta đòi mình gu ăn mặc, giờ mình có đòi ngược lại không? dạ nói chung là em không có đòi, cũng như là vừa hiện đại vừa truyền thống gì đều được với em. Dạ. Rồi, sao cũng được ha. Ngoại hình thì sao nè? Dạ ngoại hình thì bạn nữ cao tầm 1m55 trở lên là được rồi. Dạ ưa nhìn. Được rồi. Dạ. Nữ giờ cao lắm, 50 thì cũng 1m52 là thấp phải không? Dạ. Mang dép vô mang giày dư 52. Ý khang tiếng rồi kìa. Trời ơi, có đau họng không vậy? Trời ơi. Đau họng quá. Mới hôm qua Chí Linh về, Hải Dương về. Thôi ngày nay đi miền Tây nha. Có là bà Hồng Vân, bởi vì nè tôi 10 ngày nay đi. Thôi nói chuyện với bên nhà gái tôi đi. Đàn trai chịu đàn gái rồi nha. Thấy là thấy chịu rồi đó.
Xinh quá à. Dạ con cảm ơn chú. Bây giờ là con thích điều gì đàn ông? Vừa hiện đại vừa truyền thống là thấy chưa? Ghét điều gì đàn ông nhất là nói đi. Dạ. Thứ nhất là lăng nhăng. Thứ hai là mông lép. Mông lép hả? Lăng nhăng Kiểm, ông ghét kiểm giùm được tôi đó. đi thì ông kiểm giùm tôi đi. Nhưng mà mông lép làm gì không thích? Ủa cái chuyện đó gu của người ta mắc cười quá à. Sao cứ đi hỏi những Sao chuyện con đó? thích mông lép nói chú nghe coi. Thì tại vì con không thích. Chị biết là con không thích đâu, nói nào ngay là phải có người ta thích nhìn cái mông lép mà bị gì mà không thích ta? Ủa ông chứ ông thích không thích phụ nữ gì ông nói tôi nghe coi. Không, tôi thích. Ông hay tâm sự với tôi làm sao? Miệng phụ nữ là tôi thích rồi. Ông thích là bưởi năm rồi hay năm roi gì mà có đâu. Tự nhiên mông lép. Rồi đứng coi xíu coi. Chắc lép thiệt anh. Mông nó cũng bự lắm mà. Không được, kiểm tra được rồi đó. Full hả? Full HD, ok. Chú hỏi hiểu tại sao là thích Ông mông đừng lép. có hiểu, ông đừng có hiểu. Kệ. Mông lép mắc mới gì đâu. Mông lép ta giỏi nè. Mông lép người ta đẹp trai nè. Ta có mông lép mà người ta có nhiều tiền nè. Có mông lép ta thương vợ nè. Ta có mông lép mà ta chăm sóc người yêu tốt thì có gì đâu không thích con. Tại vì con thấy những người có tiền thường thường mông đằng sau hơi to. Thấy chưa? Cái này lạ chứ. Cái này lạ chứ. Không, cái quan điểm đó nhiều người lắm. Tại vì để ví á chú. Ví to á. À. Mai về lấy ví nhét vô nhiều nha Hiếu. Dạ. Trời ơi. Quan điểm mấy người mông bự là tiền nhiều. Chú Linh á, con biết không? Chú. Cái ví không hề to nhưng mà Không mông ví vẫn luôn. bự. Mông hả? Vẫn bự, con biết hả? Đất đai nhà cửa quá. Ê. Thôi được rồi, thôi mở rào đi. Gì mở rào? Chưa hỏi ý kiến người thân mở rào gì ông nội? Hiếu muốn người yêu lý tưởng thế nào? Dạ thì nãy con nói rồi thì người yêu con phải chung thủy vui Chung vẻ. thủy. Dạ. Còn con cái vụ kia con có yêu cầu con có ghét có thích gì không? Dạ không. Con không có đòi hỏi gì nhiều á. Con có thích mông lép hay mông bự? Dạ không. Không, Hình nói chung là ngoại hình cân đối là được rồi. Dạ. cân đối được rồi. Mông lép 11 mình bơm cho bự lên. Đúng rồi. Dạ. Gì đâu lo. Hôm nay Hiếu đi với ai vậy? Hỏi luôn bệnh đi với ai? Tôi hỏi cái vụ mông nữa. Thôi đừng hỏi nó mà. Có gì bơm nha con nha. Không bơm nó Cô dân hồi xưa cũng đâu có bự đâu. Ê giỡn hoài. Mở Trời rào. ơi. Mở rào. Gì mở rào chưa hỏi người thân mở rào cái gì? Sao đưa mông qua nữa. Trời đất ơi giỡn hoài. Con đi với... Ủa em đi với ai vậy? Dạ đi với cha với em gái. À dạ chào anh ạ. Dạ xin mời bên đại diện nhà trai. Chào chú. Cần vuột về đất lên lắm nha. Ủa cái mi Đưa cái chú mi ở đâu video đằng sau á. lưng con có không con? Sau lưng bạn này có không? Mi mấy chị ơi. Âm thanh. Bên đây chưa có đó nha con, lấy bên đây luôn hả? Hồng Vân chào anh Huệ Linh, xin chào gia đình bên bạn gái của chào nhà trai. cháu gái. Dạ. Thì qua cái chương trình hẹn hò hôm nay ấy, thì phải nói là hai bên thì thấy nó cũng có những cái hợp nó trùng ý nha, nó ngẫu nhiên nha, dạ. rất là tương thích. Nói chung là ý hai đứa thì nó cũng được, cũng hòa đồng, cũng vui vẻ, là bản thân thì cũng thấy rồi, thấy bên đây biết nấu ăn là bên kia cũng biết nấu ăn nữa mà mình nấu mì gói. À giả dối hả? Giả dối hả? Đâu có. Mì gói là món ăn của đại đất nước mình chứ không phải là miền Tây nha. Ủa ai nấu mì gói cũng được mà. Mì gói luộc rau muống này cái nọ thì cũng được. Thì nhân cái dịp hôm nay thì nói chung là theo bản thân tôi thì tôi cũng rất là mong là hai đứa cho một cái cơ hội để mà tìm hiểu nhau. Nếu mà được thì bước tới, chứ tôi thì cũng lớn rồi, con nó cũng lớn rồi, bây giờ mong cháu lắm. Dạ. Được. Mà anh thấy cô gái bên đây sao ạ? Tốt, quá tốt rồi chứ có gì đâu. Xinh xắn ha anh ha. Sợ vượt trội hơn con tôi nữa tôi không dám nói. Đó là em gái ruột đó hả? Dạ. Em gái xinh quá trời có đất luôn á. Thấy không? Rồi, cảm ơn em gái thấy sao? Thấy được không? Nói chút xíu.
chị dâu tương lai coi. Dạ, con xin kính chào chú Quyền Linh, Chào con. cô Hồng Vân và chào chị, chào bên nhà gái và tất cả mọi người đang có mặt ở khán đài. Thì em thấy nếu đây là chị dâu tương lai thì em chịu. Em chịu. Chị rất là xinh, chị xinh lắm. Đa phần là tính cách chị ấy khá là giống em. Ồ vậy đó hả? Dạ. Rồi về hai chị em thân nhau rồi. Mai mốt về là nhiều khi thân hơn với em luôn á. Dù sao cũng đến chương trình rồi, coi như cũng là cái duyên, thì em mong cả hai đều cho nhau cơ hội. Ok, cảm ơn Rồi. em. Nên mình đi với ai con? Dạ con đi với ba mẹ. Ồ, có ba mẹ luôn. Dạ, chào ba mẹ. Chào cô chú ạ. Dạ, xin mời nhà gái ạ. Alo. Dạ, được ạ. Dạ xin chào chị Hồng Vân. Dạ. Chào MC Quyền Linh. Xin chào ạ. Dạ. Xin giới thiệu là tôi là mẹ của bé Duyên. Dạ. Dạ. Xin chào họ đàn trai. Chào khán giả trường quay. Dạ. Rung. Dạ thì nói chung đến đây thì thấy cháu trai cũng được, cho nên là chọn hay không là tùy con gái, đó là quyết định và sau này tìm hiểu. Nhưng mà bây giờ là cũng cho nhau một cơ hội. Dạ. Dạ chỉ có vậy. Dạ. Coi như cái đó là thánh chỉ của mẹ với con đúng không? Con cứ cho nhau cơ hội. Rồi, còn sau này là cái chuyện mời, từ tụi con tìm hiểu. Có ý kiến vài câu đi. Đúng rồi, ba cho miếng Ba ý có kiến đi gì ba. Ba hiền khô à. Thưa với Quyền Linh và Hồng Vân, cái chương trình này thì tôi hay coi. Dạ. Coi rất là nhiều. Thì nói chung là cháu trai này thì cũng được. Thì quan trọng nào là cái ngày này cũng như cái ngày hai đứa nó ra mắt, nó gặp mặt nhau. Thì còn tìm hiểu về cái quyết định về tương lai của hai cháu, thì hai cháu hợp thì chúng ta cùng đi đến, mà thì cho nó cái hạnh phúc của hai cháu về sau này. Mình là người miền Trung quá hả? Quê vợ với Quyền Linh đó. Quy Nhơn hả? Quy Nhơn. Quy Nhơn. Ở đâu, huyện nào? Ở Tuy Phước, giáp với Pháp, với ngày xưa cái quê vợ của Quyền Linh cũng là cô Tuy Phước. Ngã ba Phú Tài á. Đúng. Cái nào vậy em hỏi lòng heo nha. Có. Mà khi nào mà Hồng Vân với Quyền Linh về đó để bệnh hỏi lòng heo rồi cái bánh xèo Mỹ Can. Bánh xèo Mỹ Can đi tới Mỹ rồi. Bánh xèo tôm nhảy vậy đó. Tôm nhảy, bánh xèo tôm nhảy Mỹ Can. Rồi, cảm ơn nhà gái. Bây giờ mình mở rào. Bắt đầu đi Hiếu. Mình đứng lên mình nhận quà, trao quà luôn nè. Cho anh gửi em cái chậu xương rồng. Cái cây xương rồng là nói chung là anh rất thích. Tại vì cái lịch sử của nó là trong mọi hoàn cảnh khó khăn thì xương rồng nó cũng vượt lên, nó vượt qua mọi khó khăn. Thì tặng cho em có những lúc mà khó khăn thì chúc em sẽ vượt qua tốt. Dạ cảm ơn anh ạ. Em xin phép để xuống. Để xuống đi. Thì em cái này anh mở đi. Em cái này là cravat. Dạ. Cục tông với áo anh đang mặc luôn. Dạ. Ủa hợp luôn á hả? Dạ. Đeo luôn con, đeo luôn cho anh đi. Thì cái này em tại vì em sợ rung á nên là em có tháng trước rồi. Em đi nhỏ tính toán trước hết rồi, trước luôn rồi. Nhưng mà cái này là em thắt nha. Em không có nhờ đâu. Chăm sóc khách hàng VIP mà, bởi vậy bắt buộc phải biết thắt cà vạt. Đúng rồi. Khách hàng VIP phải giữ lắm mà. Rồi, thắt luôn đi con. Bữa nào rồi lại gửi 10 tỷ cho biết. Nhớ nha chú. Gái Bình Định giỏi lắm đó nha. Gái Bình Định là đi roi muốn quyền. Cảm ơn em nhiều. Rất là đẹp. Trời ơi, đã có gu nay còn có gu hơn nhờ cái cà vạt. Trời ơi. Giờ Hiếu quay vòng coi cái vụ lép đó. Ngon. Ngại quá chú. Được không? Ngại quá. Được không con nói cho ý kiến thôi được không? Dạ được. Ok rồi đúng không? Đâu lép lắm đâu. Bên tôi chịu rồi, bên tôi chịu chịu rồi. Rồi về ngồi đi. Để đi thăm vụ lép không lép. Con ngồi đối diện. Rồi, hai đứa cảm nhận đi, trò chuyện đi, cảm nhận lần đầu tiên gặp nhau thấy thế nào? Anh cảm nhận em rất là xinh. Cảm ơn anh.
Cho anh hỏi không biết là em có quan niệm về cái gia đình thế nào là gia đình hạnh phúc không? Quan niệm của em á thì đơn giản lắm. Tại vì em chỉ cần là chồng đi làm, vợ đi làm, hay hai vợ chồng cùng nhau kiếm tiền để xây dựng cái mái ấm của mình á, để sau này còn nuôi con nữa. Rồi ví dụ như vợ hôm nay bận không nấu cơm được thì chồng có thể về trước và nấu cơm cho vợ, hoặc là hai vợ chồng cùng nhau mỗi người một tay cho nó xong bữa cơm ấy, để cùng quay quần với nhau. Vậy đó, em đơn giản vậy thôi. Còn anh thì như thế nào? Anh thì nói chung là anh cũng tương đồng với em. Anh cái gia đình hạnh phúc anh nói là chia sẻ giữa hai vợ chồng, thì vừa công việc và gia đình và con cái, thì hai vợ chồng cùng nhau cố gắng làm để xây dựng một mái ấm tốt. Có chuyện gì cũng chia sẻ lẫn nhau, nói thẳng thắn. Ví dụ giữa anh sai và em sai thì mình nói thẳng ra để mình hiểu nhau hơn. Yeah. Thì mình sẽ càng ngày càng hiểu thì sẽ vun đắp được cái mái ấm mình nó hạnh phúc hơn. Yeah. Không biết là anh có thích con gái biết nhậu không? Nói chung á thì con anh thì quan điểm thì gái bạn nữ á, biết nhậu là đó anh thường thường, tại vì giao tiếp thì anh cũng đôi khi trong công việc anh thì anh rất là nhậu cũng hay nhiều. Không biết là em có ngại bạn trai mình đi công tác không? Công tác, anh có hay công tác xa nhiều không? Cũng có thể là đi xa nhưng mà cũng không có nhiều lắm. Thường mỗi lần đi như vậy là đi bao lâu? Mỗi lần đi như vậy nói chung là tính chất công việc anh cũng không biết trước nữa, do là công việc nếu mà ở trên ban giám đốc đưa xuống nếu mà làm tốt thì mình về, còn nếu chưa thì mấy tháng. Cái đó chuyện đó anh không biết, nhưng mà anh cũng biết là hồi đó anh đi khoảng 1 tuần lễ. 1 tuần thôi hả? Thời gian dài nhất anh đi là bao lâu? Thời gian dài nhất anh đi là khoảng gần 2 tháng. Gần 2 tháng. Em có sợ con trai trưởng không? Tại sao phải sợ? Tại vì theo quan điểm anh, tại vì lúc anh quen cũng có mấy bạn nữ là chia sẻ con trai trưởng thì sợ rất là cực, gánh vác trách nhiệm gia đình rất là cực. Thì có khi nhiều người bạn nữ thì ta không thích lắm. Là anh trai trưởng hả? Đúng rồi, anh trai trưởng. Khoái còn hỏi câu tại sao phải sợ đó. Mới mà sợ. Khoái nhất câu đó luôn. Ủa tôi sợ ông thiệt đó Linh. Con cũng sợ. Ông giống như chuẩn bị đâm người ta vậy đó Linh. Con cũng sợ. Hiện đại không có sợ điều gì cả hết á. Cái hay là sợ đàn ông gia trưởng. Ủa mình gia trưởng hơn đó đi. Đấy, con gái Bình Định là vậy đó con. Con trai trưởng. Con trai trưởng à? Chứ không phải là con trai gia trưởng. Con trai trưởng. Con trai trưởng hả? Dạ con trai trưởng. Tưởng đâu sợ, nãy nghe tôi giật mình luôn gia á. trưởng gì không? Con trai trưởng. Không có sợ gì chứ cái câu không đó. Nhưng mà cái câu đó hỏi cũng rất đúng trong trường hợp này. Câu đó hay đó. Tại vì con trai trưởng là quá trời trách nhiệm với gia đình. Với dòng họ tổ tiên bàn thờ ông bà rồi cha mẹ hiện đại bây giờ á út. là rất là giỏi. Ai làm được điều gì mình làm được điều đó, ai sợ điều gì mình không sợ điều đó. Quan trọng là mình có quyết tâm để thay đổi hay không thôi. Mình là người có thể cải số cuộc sống của mình được, như thế mới là bản lĩnh ha. Tôi nghĩ rằng gái Bình Định làm được điều đó con ha. Ông cứ mượn này xong ông khen vợ ông quá Linh. Tôi thấy ông bị cá nhân á. Linh ông bị cá nhân á. Tiếp đi con, mình trò chuyện với nhau tiếp đi con. Để chú Quyền Linh nhắc mới nhớ là không biết anh có gia trưởng không? Không, anh thì không có gia trưởng lắm. Sợ con. Ủa, chú đang khen con thích con làm con thích nha. Không sợ con. Không. Anh con trai trưởng. Nhưng anh mà chỉ là trai trưởng. Anh không có gia trưởng. Trai trưởng em có sợ nhưng mà em sợ gia trưởng. Là đừng sợ. Quan trọng mình gia trưởng hơn chồng mình. Hay quá rồi đập lộn hay gì. Phật bự con lắm mà không nổi đâu. Giờ con cứ hỏi thẳng đi, anh ơi có gia trưởng không? Nó hỏi để anh trả lời. Tại vì con cũng không thích người gia trưởng. Dạ. Không, để anh nói chung là anh cũng có hiện đại, nói chung mà không có gia trưởng lắm. Vậy là có gia trưởng sơ sơ phải không? Trong câu chuyện này á, tại là anh con trai trưởng mà nên cũng có thể có một chút gia trưởng chút xíu, nhưng mà do hoàn cảnh thôi, mình không phải là mình. Nhưng mà chú thấy cái đó chấp nhận con, cái đó là do là tính chất nghề nghiệp, tính chất ngôi thứ đó con. Vì là phải quyết định, con trai trưởng là phải quyết định rất nhiều thứ. Trong câu chuyện ngày hôm nay á, bạn Kim là tổ trưởng, bạn là tổ phó thôi nha. Tôi thấy vậy rồi đó. Tôi nói ông nghe là ông cứ đem cái chuyện nhà ông vô không mà tôi biết Thảo nó gia trưởng đúng không? Không. Thảo gia trưởng hơn chú Quyền Linh, cho nên là chú rất là tin tưởng là cho dù bạn này có gia trưởng con cũng không sợ. Tại vì Thảo đâu có sợ chú Linh đâu.
Nói chứ cái chuyện mà anh hơi gia trưởng á, cô nghĩ là ảnh là con trai trưởng, bắt buộc anh phải có chút xíu. Cái gia trưởng đó là sự quyết đoán trong công việc, sự quyết đoán trong cái đường lối sách lược của gia đình. Đối nội, đối ngoại, rồi đối nội ngoại là hai bên gia đình đó nha. Đó, rồi đối nội, đối ngoại trong công việc nữa, đúng không? Dạ. Nhưng mà mức độ của em là bao nhiêu %? Em phải nói cho bạn yên tâm đi chứ. Dạ thì chắc là 50-50. 50 là hơi nhiều đó ông nội ơi. Trời ơi, tôi tưởng ông chừng 20% mình chấp nhận. 50-50 là hơi bị nhiều đó. Dạ đúng rồi. Giảm xuống đi. Dạ. Tại vì cái tính Nói của chứ, em thì đàn cũng ông thoáng. miền Tây không có gia trưởng đâu. Miền Tây không ai gia trưởng hết trơn á. Cưng là miền Trung mà đúng không? Dạ miền Tây à. Miền Tây hả? Ồ, Dạ. vậy miền Tây thì không gia Sao? trưởng không? Địa lý mà nó cần vuột mà đưa ra miền Trung. Địa lý tôi giỏi nhất trường. Rồi, bây giờ nè, hai bạn nói chút xíu về tương lai đi. Thí dụ bây giờ đó là mình tiến xa hơn, rồi mình ở đâu, rồi mình phát triển kinh tế thế nào, rồi con trai hay con gái, quan điểm về con cái đó, trao đổi với nhau hết cái đó đi. Em là lập nghiệp ở quận Nhất đúng không? Dạ đúng rồi. Vậy là em công tác ở thành phố này lâu chưa? Em học ở đây xong rồi làm ở đây là từ năm 2012 tới giờ. Thì anh cũng vậy, anh nói chung là anh tốt nghiệp xong rồi anh cũng làm thành phố cũng khoảng 2 năm 2012. Dạ. Công việc ở đây là công việc của anh là công việc hàng hóa, kinh doanh bên hàng hải. Dính cái chữ hàng hải tại vì bên em cũng liên quan tới đó. Nói chung là công ty anh vận chuyển hàng hóa hàng hải Bắc Trung Nam nội địa, thì anh bên nhân viên kinh doanh, bên khai thác hàng mảng nội địa. Không có nói chuyện công ty nữa. Vô vấn đề á là bây giờ sắp sửa mình cưới, thí dụ có thể cưới nhau nè, ở đâu, ở Cần Duộc ba cho miếng đất nào chưa, hay là ở đâu đó, rồi mình như thế nào, có hay là về Tuy Phước, Bình Định. Em có thích về quê ở không? Dạ, đối với em á, thì cái việc mà về quê á, thì nó liên quan tới công việc. Nếu ví dụ như về quê mà công việc nó tốt hơn ở thành phố thì em sẽ về. Nhưng nếu mà đánh đổi một công việc đang rất là tốt mà kiếm được cái mức thu nhập khá mà để về quê á, thì em sẽ không về. Tại vì quan niệm của em là khi mà đã đi làm ở xa rồi á, thì nhất định là phải có vinh quang đem về cho ba mẹ. Chứ em không thích là đi làm xong rồi đi làm không được ấy, rồi quay về ba mẹ nuôi hay gì đó là em không thích. Dạ. Tính em hơi đàn ông chút xíu. Dạ. Không, em cá tính chứ không phải đàn ông. Còn anh thì anh dự định sau này ví dụ như có lập gia đình thì anh về quê hả? Không có em. Anh cũng có làm và công tác ở thành phố, thì tại vì quê nhà anh cũng gần thành phố lắm, thì anh có thể đưa em đưa về vẫn được. Cách thành phố khoảng có 1 tiếng đồng hồ. Dạ. Mà anh không tính dự định là sẽ có nhà ở thành phố à? Nếu có nhà thì càng tốt. Thì nếu mà có nhà ở thành phố thì cũng được. Nếu hai vợ chồng nếu mà công tác thành phố thì tích góp mình mua nhà ở thành phố mà làm. Dạ. Nói thôi Cần Duộc đất lên dữ lắm, sát bên thành phố. Ở Cần Duộc đi ngon lắm. Ở quê không khí trong lành em. Quê mà quê Cần Duộc giờ ở đâu vậy? Dạ em ở thị trấn à. Thị trấn Cần Duộc hả? Trao dối đất ơn. Dạ. Lúc trước anh có về anh quay chương trình Vượt Lên Chính Mình á. Đúng rồi. Dạ. Đất của nó lên dữ lắm á. Ông già có mấy câu. Dạ biết mà, con biết. Cần Duộc ngon. Quan trọng là Cần Duộc với thành phố đó. Tương lai là gọi là về thành phố đó. Dạ. Còn về quan niệm con cái, em thích bé trai hay bé gái? Em thích cả hai. Trai thì cũng được, mà gái thì cũng tốt thôi. Nhưng mà con gái thì em sẽ khuynh hướng là làm đẹp cho nó nhiều hơn. Tại vì em thích làm đẹp. Phụ nữ mà ai cũng thích làm đẹp. Dạ. Còn anh thích trai hay gái? Anh cũng như em vậy, trai gái đều được. Cũng là con mình hết, Dạ. mình cũng yêu thương. Mà em thì mà giờ vấn đề nè, sau cái bữa nay là hẹn hò sao? Tuần gặp nhau mấy buổi? Ôi, sát bên nhau mà Dạ. bậy sát bên. Nhưng mà tối bạn này về Long An, về Cần Duộc mà đi làm về Cần Duộc phải không? Dạ đúng rồi ạ. Bây giờ phải tính coi làm sao.
hỏi ba, sẵn có ba đây nè, bộc lộ quan điểm đi rồi ba thông cảm cho. Thì một lộ quan điểm thì có thể nếu mà anh với em sẽ tìm hiểu thì lúc anh về thì dính chút ít thời gian. Thực sự là công việc của em cũng khá là bận, có đôi khi là em cũng chắc 10 giờ tới 11 giờ đêm em mới về tới nhà. Sớm lắm thì 8 giờ, hoặc là cố gắng lắm thì 6 giờ. Nhưng mà thường cái thời gian mà 6 giờ thì rất là ít. Lúc trước thì anh cũng ở thành phố nữa, nhưng mà sau này công việc của anh rồi ở quận 7 thì nói chung là cũng gần nhà, về nhà ở chơi với ba mẹ, mình chăm lo ba mẹ với hạnh phúc hơn trong gia đình. Nhưng mà anh có ngại khi mà ví dụ như người yêu anh có thời gian nó kín như vậy không? Tại vì không phải công việc của em không, mà em còn vừa phải học nâng cao lên để cho hỗ trợ cho công việc. Cái đó anh sẽ hiểu cho bạn của anh. Thì lúc của anh công việc anh cũng vậy, có khi anh công việc anh khi mà gặp khách hàng thì khuya, cũng có khuya nữa, thì phải cảm thông. Khi mà hai người quen nhau phải tin tưởng lẫn nhau và hiểu cho nhau, chia sẻ cái công việc. Rồi, bây giờ là Hiếu đứng lên, đến gần bạn gái hơn. Cha con hỏi cái này xíu nữa. Hai đứa đứng gần nhau rồi hỏi. Hai đứa nắm tay nhau. Dạ thôi, từ từ. Từ từ đi chú. Nhau. Đó, nhìn thẳng vào mắt nhau, giao lưu chút cảm xúc đi, rồi hỏi gì hỏi đi. Tự nhiên chú làm con quên luôn. Em tính hỏi là anh có thích kiểu như là có ngại khi mà vấn đề mà, tại vì em thích đi du lịch, với lại là rất là thích mua sắm làm đẹp. Anh thì cũng thích đi du lịch nữa, ăn uống nữa, thì mua sắm làm đẹp đó là bản chất phụ nữ không? Thì ví dụ như mua nhiều quá anh có cằn nhằn không ấy? Em cứ quẹt thẻ hết đi, chừng nào hết thì anh mới cằn nhé. Hiếu nắm tay bạn gái, hai tay luôn. Rồi cảm xúc của Hiếu hiện nay như thế nào đối với người đối diện? Tay bạn nữ ấm áp quá. Còn tay ảnh hơi lạnh. Có chuẩn bị bài hát nào không? Hay dạ. là câu thơ tình nào không? Dạ có, dạ, em có chuẩn bị một đoạn của bài hát. Cái lời bài hát này cũng như là anh muốn nói thay cho anh nói, nhưng mà anh có thể là anh hát không hay. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, cho anh. Xin lỗi, anh run quá. Nó là hát hay đọc vậy? Dạ em run quá. Run quá. Làm lại nào Hiếu. 2, 3. Bình tĩnh. Đàn ông mà trước một sắc đẹp như thế thì đâu nó run là đúng rồi. Đúng rồi, nhỏ xinh quá mà. Không run mới là lạ đó. Con không, đúng rồi, em hát tặng anh trước. Đúng đi. Rồi, con hát tặng trước đi con. Thì con cũng không có gì để tặng ảnh, nên là chắc con hát một đoạn. Em nợ anh một câu yêu thương cho mai này, xin hẹn anh một kiếp sống khác ta sum vầy. Ở nơi đó không phải lựa chọn con tim hay lý trí. Em nợ anh thời gian bên nhau trong yên bình, và nợ anh một kiếp sống trong tim mình. Nhắm mắt lại cho dù đúng hay sai, vẫn xin yêu người. Dạ hơi run rồi. Đứa nào cũng run đúng không? Dạ. Giống Thảo vậy ta. Thiệt, giọng của vợ của Quyền Linh hát rất là hay luôn, y chang. Sao con gái Bình Định đứa nào hát cũng hay vậy ta? Sát bên mà. Hay quá con, giọng con rất hay luôn á. Dạ cảm ơn cô. Em ở Bình Định em có biết võ không? Dạ em biết võ 7 chọ. Dạ, bỏ chạy. Hát tặng câu coi. Trời ơi, nhớ bài hát hay quá trời. Cần vuột quê mình vậy đó. Tự nhiên Sương đứng trước bạn nữ thì con bay mất lời luôn rồi. Bay mà thôi, nói một câu gì rất là thật từ đáy lòng. Đó, thật đáy lòng thì anh thấy anh với em nói chung là có rất là nhiều điểm tương đồng. Thì nếu mà em tin tưởng anh thì cho hai đứa mình cơ hội. Anh với em tìm hiểu nhau, nếu được thì mình sẽ tiến xa hơn.
Rồi, về ghế ngồi đi. Được rồi đó. Đây. Bây giờ chúng ta đã trò chuyện cũng rất lâu, cũng đã giao lưu với nhau. Bây giờ chúng ta có 30 giây nhắm mắt lại, để tay vào nút bấm. Nhắm mắt lại để kiểm tra tất cả những gì đã diễn ra, xem đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Để tay vào nút bấm với các bạn. Đây, nút bấm lên sau lưng đây cưng. Sau ghế. Đặt cái tay qua đây. Con tay con ngắn. Từ chiếc ghế đó đã biết bao nhiêu cặp đôi họ đã lấy nhau, sinh con đẻ cái. Và ngay bây giờ chúng ta cũng đang ngồi trên hai chiếc ghế đó. Hãy nhắm mắt lại, kiểm tra xem đây có đúng là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Nếu thật sự rung động, chúng ta bấm nút. Còn nếu mình cảm giác không phải là một nửa mảnh ghép của mình, không rung động, các bạn không cần bấm. Hãy dành nút bấm đó cho nhiều người khác nữa. Chúng ta đang đối diện với người thân, với ông bà cha mẹ, với hàng xóm và hàng triệu khán giả. Hãy sống thật bằng trái tim của mình. Và nhớ khi bấm nút, chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Đó là những gì mà chúng tôi luôn luôn nói với người chơi trong chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Bây giờ mình có thể vui đùa, có thể giỡn, nhưng bây giờ không phải đùa nữa rồi. Rồi, chuẩn bị nha. Sau 3 tiếng đếm rồi, sẽ quyết định. 1 2 3. Hết thời gian. Bạn gái không bấm. Em nói một chút xíu tại sao là không bấm? Dạ thực sự là anh Hiếu rất là dễ thương, nhưng mà tim con chưa có rung động. Dạ. Tại vì đáng lý là hồi nãy con sẽ bấm, nhưng mà con nghe chú nói là thực sự rung động thì hãy bấm. Chính xác như thế. Dạ. Bởi vì đây chú không muốn bấm vì bất kỳ điều gì cả. Chúng ta làm mất đi cơ hội của người khác. Bởi trên sóng truyền hình có rất nhiều người sẽ xem Hiếu là đối tượng của mình và sẵn sàng bấm. Và con không thế. Nếu con bấm như thế, người ta sẽ hiểu lầm con. Bởi chúng ta bấm ở đây không phải là bấm để chơi, mà bấm đến để hướng đến tương lai tốt đẹp. Chứ vì thế Bạn Muốn Hẹn Hò luôn luôn là những cảm xúc từ trái tim của mình. Chúng tôi luôn luôn muốn người chơi phải bấm từ trái tim của mình, không phải bấm vì bất kỳ gì, sợ đối phương hiểu lầm chúng ta. Con sợ là tốn thời gian của ảnh nữa. Chính xác là như thế. Dạ. Chúng tôi trân trọng những cái suy nghĩ chính xác của các bạn từ trái tim của mình. Bởi vì khi chúng ta bấm, chúng ta phải có trách nhiệm với điều đó. Khi bấm cho nó chơi xong rồi về, chúng ta mạnh ai nó đi thì cũng không bấm để làm gì cả. Dạ. Thôi. Nhưng mà chương trình là chúng ta còn có cái yêu là yêu chéo nữa đó Linh ha. Cái đó Vân thấy hay lắm. Tại vì là có những bạn không bấm, nhưng sau đó bạn ấy lại quen một cái người của một cặp chơi trước. Bởi vì xem truyền hình là tất cả các cặp đôi đều xem hết. Và biết đâu con có một đối tượng nào để ý con và có một đối tượng nào để ý Hiếu, và sau đó Hiếu lại quen một cái bạn nào đó khác và lấy người đó luôn. Ở trong chương trình rất là nhiều câu chuyện đã xảy ra nha. Không sao, không vấn đề gì cả. Vấn đề là có những cái câu chuyện mà bị ném đá là gì rất là ngọt ngào, ui em hay quá, mình dễ thương quá, rồi anh thích em thì kia, nhưng cuối cùng họ không bấm. Như thế mới là sai. Còn chúng ta sống thật với mình thì như thế là đúng đấy. Thôi, nói chung là các bạn có duyên nhưng có nợ thì vẫn làm bạn được bình thường. Đúng rồi, không sao cả. Chúc hai con sẽ sớm tìm một nửa mảnh ghép của mình nha. Rồi. Qua. Rồi, còn bây giờ là một cái món quà của thép Vina QA, thép Nhật Bản. Tặng con một bộ son môi Eureka. Nha, thích làm đẹp là đúng luôn đó. Đây nữa, làm đẹp luôn nè. Rồi, một bộ lớp nền hoàn hảo cho làn da của con, của thương hiệu Vanessa. Cảm ơn. Và đây là món quà hệ thống fitness và yoga. Tiếp theo sẽ là bình thủy điện Toshiba. Chú làm mai mối gần 10 năm nay rồi. Chú nhìn thôi chú biết là có bấm hay không. Chú nhìn thôi chú thấy rằng họ có điều gì suy nghĩ. Thành ra có những cặp đôi là chú bắt buộc phải bấm luôn, bởi vì họ rất là ngại và thậm chí trong ánh mắt họ đã yêu nhau từ lúc nào rồi. Thành ra là nãy giờ chú nhìn chú cũng thấy được điều đó trong ánh mắt của mỗi người nha. Thôi thì biết đâu chúng ta sẽ là người bạn thân, và biết đâu cuối con đường sẽ gặp nhau ở một điểm vô cực nào đó. Biết đâu được chúng ta nếu có duyên nào với nhau. Hãy cố gắng lên. Đơn giản mà gieo nợ đi Hiếu. Gieo nợ đi ha. Chúc các bạn con cảm ơn chú. Dạ cô.
một bông thì anh muốn em là duy nhất của anh, không còn lại, không có một ai khác cho em vô được nữa. Anh xin tặng em. Dạ, cảm ơn. Bài đó thì bên cạnh đó anh cũng có tặng em một món quà nhỏ, đó là cái lắc chân. Anh xin phép đeo cho em nha. Đáng lý ra đó. Đưa bông, trời ơi, đưa bông tôi giữ giùm cho. Trời ơi, bữa nay vàng bạc đá quý nhiều quá. Lại lắc chân nữa kìa. Đáng lý ra là nó vàng đó mà nó dịch cái giờ nó rớt xuống bạc luôn. Làm sao? Chị Vi bà tới đột xuất quá cái tờ vàng nó rớt bạc. Chết rồi. Em biết ra. Bây giờ ông phụ đi chứ bây giờ tay nó dày mà nó lắc nó đeo kiểu gì? Để từ từ chừng nào nó vô là 12 giờ đêm mới vô tới. Kệ nó ra rồi, nó ra luôn nè. Nó ra. Làm sao cho ra thì tùy nó. Nó ra. Không ra là không về luôn á. Không ra cũng phải ra. Hỗ trợ đi cưng, hỗ trợ đi tội. Không đồng nghiệp đó hỗ trợ. Tình yêu ra rồi. Đó thấy chưa? Ra rồi giờ không vô được. Có cách nó ra mà. Biết sao nó rung quá. Bạc đây á là không phải là bạc tình bạc nghĩa đâu nha, mà ý nghĩa là Văn Long đầu bạc á. Văn Long đầu bạc rồi. Thấy chưa, ba người cuối cùng cũng được, thấy chưa? Hôm nay em cũng tặng anh một chai nước súc miệng. Trời ơi. Em súc miệng có bác sĩ răng mà bệnh nghề nghiệp. Không có, em tưởng đâu là tặng cho em cái vé để em tẩy răng hay cạo vô răng. Có anh. Tình yêu mới gặp nhau tặng chai nước súc miệng. Cũng có ý lắm á. Không, em thơm mà không biết sao. Thôi được rồi. Trở về vị trí cho các bạn. Dạ. Rồi bây giờ mình trò chuyện với nhau đi. Anh xin phép hỏi em tên nha, tại nãy em nói nhỏ quá anh nghe không có rõ. Em tên Lý ạ. Lý? Dạ. Hoa Thiên Lý? Dạ. Qua trò đó nãy giờ thì em thấy anh như thế nào? Tại vì anh thấy là anh trai nói anh có vẻ khó, nhưng mà anh là người miền Tây nên là rất là dễ dãi, phóng khoáng lắm. Anh là người miền Tây ạ. Bởi vì anh muốn tìm một bạn nữ kiểu chín chắn hơn anh, cứng rắn hơn, nói chung là trên cơn xíu á. Nhưng mà nó kìm nó tính mỗi lần mà đi nhậu với ông nội bạn thân nè. Đi với bạn thân là ngủ quên tại mâm luôn, xõa. Bây giờ cần người thúc em về. Em thì em cũng hơi khó tính. Em cũng có quy tắc riêng của mình. Ví dụ như là em không thích người đến trễ. Em cũng thích người mà keo kiệt quá. Rồi kiểu như là gia trưởng á, em không thích người như thế. Mấy cái đó em yên tâm, anh không có nào trơn. Nhậu nhẹt thì em nghĩ là nên nhậu nhẹt thì giữ gìn sức khỏe, chỉ nhậu mức vừa phải thôi chứ không. Bây giờ thì hai bạn đã có mặt sân khấu ha. Bạn trai giới thiệu cho đàn gái nghe luôn nha. Qua cái rào mình nói chuyện lớn lên cho hai bên bắt đầu tìm hiểu nhau. Lời đầu tiên em xin chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Chào em. Xin chào đại diện nhà gái. Xin chào quý vị khán giả có mặt tại chương trình ngày hôm nay. Xin chào bạn nữ kế bên. Em tên là Trần Văn Lượng, năm nay em 24 tuổi. Hiện sinh ra ở Cà Mau, còn lớn lên thì ở nhiều nơi lắm. Hiện đang sinh sống và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh ạ. Lượng làm gì? Dạ em làm đủ nghề hết. Đôi khi làm điện, làm lạnh, rồi đôi khi máy lạnh hư cũng sửa. Phòng ốc dơ cũng phải sửa. Em làm quản lý khách sạn. Cơ khí gia dụng này kia đó hả? Dạ không, em làm quản lý khách sạn. Trời ơi, quản lý khách sạn làm đủ thứ việc luôn. Dạ. Còn trẻ quá, 24 tuổi à? Dạ. Làm ở Lượng làm ở quận mấy? Dạ ở quận Nhất ạ. Quận Nhất. Nói xí nó nghe là làm công việc của khách sạn hay là làm Lượng làm khách quản sạn? lý khách sạn nhưng mà sửa máy lạnh, sửa nước, sửa gì cũng được. Nói chung là đủ thứ. Nếu mà như vậy là không phải là quản lý, như vậy là chủ của cái tòa nhà đó luôn á, đúng không? Chủ anh không tới đâu. Kiểu giống như khách sạn với em nó ăn như một, không có em nó chạy cũng được. Khách sạn của em hả? Dạ của chủ em ạ. Em quản lý. Rồi mời nhà gái. Con chào chú Quyền Linh, chào cô Hồng Vân cùng toàn thể các vị khán giả, cũng chào bạn nam bên kia. Con tên là Nguyễn Thị Lý, con đến từ Đắk Nông, hiện đang công tác và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Con làm gì mà con nói nhanh dữ vậy? Con nói chậm rãi và nói lớn lên cho cô nghe coi nào. Dạ, hiện con đang làm việc trong một phòng khám nha khoa tại Sài Gòn. Vậy đó hả? Phòng em tại Sài Gòn. Dạ. Con nhiêu tuổi rồi? Con mới 26 tuổi ạ. 26 tuổi. Dạ. Đến từ Đắk Nông đúng không? Dạ. Đang ở Sài Gòn luôn, Dạ. làm việc ở Sài Gòn luôn, Dạ. làm về nha khoa nha bạn ơi. 26 lớn hôm nay 2 tuổi đó. Nhất gái hơn 2, nhì trai hơn 1. Gái lớn hơn 2 không? Cũng được. Rồi, bây giờ mình nói điểm mạnh, điểm yếu của mình luôn đi. Và con thì có điểm mạnh là vui vẻ, hòa đồng, dễ hòa nhập với môi trường. Còn điểm yếu của con thì con hơi nóng tính một chút xíu. Hơi nóng tính? Dạ. Nóng tính có nghiến răng không? Dạ không. Vậy hả? Chứ giờ nóng tính thì mình làm thỉnh gì? thoảng trong công việc thì đó có những cái điểm mình khi nào làm việc mà căng thẳng ấy thì thoảng mình hơi bị stress, mình hơi khó tính một chút xíu ấy. Nhưng mà lúc đó mình làm gì? Mình giận dữ, mình đập không, bàn, mình mình run rẩy lên, cố gắng mình kiềm xỉu, chế ví lại, dụ như. không, cố gắng kiềm chế lại và tiếp tục làm công việc của mình chứ không tiếp tục làm đúng không? Chứ không thể hiện một cái gì hết. Nhưng mà trong lòng mình cảm giác mình khó chịu thôi, mà mình vẫn kiềm chế mình làm. Hơi nhỏ. Rồi còn có cái điểm cái tật xấu nào không? Dạ không. Không có tật xấu. Rồi, mời đàn trai. Ưu điểm khuyết điểm của em là gì? Dạ ưu điểm của em là có tính tự lập, thẳng thắn,
Còn điểm yếu là đôi khi thẳng thắn quá người ta mất lòng người ta. Đúng rồi, đôi khi tùy theo việc thẳng thắn. Dạ. Ví dụ như cô đó cô xấu quá, em nói trời ơi em xấu quá là không được. Em nói trời em nhìn cũng xinh xinh. Thí dụ như thế. Mình cũng đừng thẳng thắn quá. Nhiều khi mình nói thật nhưng mà người ta đau lòng, phải không? Có những điều không nên nói thật. Thí dụ như mập là mình nói chị đó hơi mập, vậy thôi nha. Thôi. Nói gì mà cũng nói được á, thực sự á. Em có em mờ được rồi đi, làm như mình ốm lắm vậy đó, thiệt là mệt mỏi. Nói nghe nè cưng, mình nói về cái tình trường của mình đi. Con đã trải qua 2 mối tình. Mối tình thứ nhất là do bạn trai kia kiểu như là con không cần một người giàu có đâu, nhưng mà người đó phải có ý chí tiến thủ để cố gắng lo cho tương lai của hai đứa. Nhưng mà người đó lại không có sự nỗ lực ấy. Tức là người đó không có ý chí cho nên con chia tay. Cái mối tình đó được mấy năm? Mối tình đó được khoảng 8 tháng. 8 tháng. Rồi mối tình thứ nhì? Mối tình thứ hai thì người đó lại cũng khá là giỏi, anh ấy mở công ty. Nhưng mà do là cái kiểu người ta giỏi ấy, người ta lại có đòi hỏi những cái kiểu như người phụ nữ là giỏi viết nước, đảm về nhà. Con cảm thấy là không phù hợp. Là hơi gia trưởng đúng không? Đúng rồi, con có gia trưởng. Cho nên con đều chia tay. Sau đó thì chia tay. Một người ở cực này, một người ở cực này. Đúng không? Vậy thì bây giờ thôi, để bây giờ cô qua kia cô coi cái người em có đàn ông mấy bên mối đây tình sao? em nói cho bà mối nghe đi. Dạ em chào chị. Chào cưng. Có mấy mối tình này nói bà mối dạ, nghe đi. em từ trước tới nay chỉ có một mối tình duy nhất thôi ạ. Một mối tình duy nhất? Dạ, đó là thời em học đại học. Quen bạn đó từ trong suốt quá trình học cho tới khi ra trường luôn. Thì sau khi ra trường tụi em đi làm việc xa nhau á. Bạn thì ở dưới Bạc Liêu, còn em thì chuyển lên Sài Gòn công tác, bắt đầu lập nghiệp trên Sài Gòn. Thì khoảng làm việc khoảng chừng 1 năm nữa thì có đầu mọi chuyện đều im đềm, không có vấn đề xảy ra hết. Được một cái hôm đó bạn nhắn tin rồi chia tay em, và lấy một lý do rất là hơi đơn giản thôi, tại em nhỏ con. Thì cái vấn đề đó là em đã biết rồi, từng gặp gia đình bạn bên đó và cũng kiểu giống như là qua lại, tưởng là mình đã cải thiện được cái mối quan hệ, giống như cải thiện được cái quan điểm của người ta nhìn về mình. Thật ra nhỏ con không phải là không chăm lo, không quan tâm chăm sóc hay là không take care được rating cho bạn gái, nhưng mà kiểu người ta vẫn quan điểm là không có xứng đôi vừa lứa. Dạ. Hai quan điểm kỳ, nhỏ con hay là bự con cũng không quan trọng gì hết. Dạ. Nhưng mà vấn đề ở đây là cái áo mà hơi hồng với lại cái áo mà hồng thiệt á, thì bự cũng như nhau thôi, chứ cũng không ai nhỏ bé hơn ai. Dạ. Đó mà cứ ảo tưởng vậy đó. Ai đời mà lên một lần 10 kg mọi người, mà cứ chê người ta mập rồi không biết cái loài gì. Trời ơi. Nói nghe nè cưng. Dạ. Có ngại cái người bạn gái mình lớn tuổi hơn mình không? Dạ không, bạn gái đầu tiên của em cũng lớn hơn em 2 tuổi. Ồ vậy đó hả? Em tuổi chuột, bạn tuổi Tuất. Tuổi Tuất. Dạ. Để hỏi bạn này, bạn tuổi gì? Em tuổi heo ạ. Tuổi heo. Ở đây tuổi heo. Không sao. Vẫn ok. Tuổi heo. Dạ. Còn em tuổi gì? Dạ tuổi chuột. Tuổi chuột. Dạ. Rồi, tuổi sao người vậy? Ủa như vậy là hơn nhau, đâu phải là 2 tuổi hả? Dạ. Nếu mà bạn kia mà là tuổi Tuất thì là hơn 2, bạn này tuổi heo chắc hơn 1 hả? Dạ. Có 1 tuổi à? Không sao. Gái lớn 1, trai lớn 2. Cưng sanh năm bao nhiêu? Sinh 1995 ạ. 1995. Em năm 96 nhưng mà Đúng vậy. rồi, hơn có 1 tuổi à. 1 tuổi thôi. Trời ơi, tưởng gì đâu. Trời ơi em gái. Ta tôi xinh coi xắn nè, trời gái dễ ơi, thương đó. quá trời đất luôn vậy đó. Có tuổi không sao hết trơn á. Giờ muốn tìm người yêu lý tưởng thế nào? Cao. Cao hả? Cao, không được hói, mà răng đẹp. Chết cha, đừng nói chữ hói ở đây. Có người ta không có thích xài cái chữ hoi sắc hói. Không thích là không thích. Thì không thích đó. Hói có liên quan tới cái gì đâu. Thì có nói Hói gì là đâu. một bệnh về sinh lý. Đâu có đó. Bởi vì con người ta lớn lên bị càm ràm quá thì nó cũng sẽ hói thôi. Hói mà người ta tài giỏi, hói mà người ta yêu thương, hói mà người ta chân thành thì phải yêu thôi. Thấy chưa? Cứ đụng đến chữ hói một cái là chạm vô cái nọc mà nó xì khói. Ngộ lắm. Nè để nói cho xích ra nói với thằng gái xíu coi.
Em mới sợ. Bây giờ em nó con nít mà, bây giờ nó có sao nó nói vậy thôi. Con gái ơi. Dạ. Con trai cũng hơi cao một chút thôi. Cũng cao mấy, tròn cao thì cũng hơi khó. Răng thì cũng đẹp, hơi chưa Thẩm đều mỹ chút được. thôi. Cũng không cao mấy. Tóc thì cũng Sương sương. nó cũng sương sương hói. Hói sương sương. Nói chung mọi thứ á, nó có một chút xíu thôi. Không biết nó có phát triển nữa không thì chưa biết. Em thấy sao? Được không? Nhưng mà em đòi hỏi Không là được hả? cao bao nhiêu nè? Cao trên 1m65 ạ. Cao trên 1m65, mình cao bao nhiêu nhỉ? Con gớt 5 nút luôn á. Là 1m6 hả? 1m6. 1m6. Nhưng mà có thể cải thiện bằng đôi giày được. Nhưng mà ví dụ như người ta tuổi trẻ tài cao, đúng rồi. hay là người ta là cái người đàn ông của có một cái sự nghiệp rất là tốt khi mà ở Đúng tuổi rồi. trẻ, sự cầu tiến giống như nãy bạn nói á, rất là cầu tiến, có ý chí đó, thì bạn suy nghĩ như thế nào nếu mà để lựa chọn giữa một người đàn ông đẹp trai, thiệt là đẹp trai, nhưng mà bạn phải nuôi ha, bạn phải chịu đựng người ta là gọi là gì ta, gia trưởng ha, người ta bắt bạn phải giỏi việc nước đảm việc nhà, với một người đàn ông mà chỉ gọi là thiếu có 5 phân thôi là bạn đòi 1m65 đúng không? Ta 1m6, nhưng mà người ta là một người đàn ông của sự nghiệp, người đàn ông của sự ý chí, thì của bạn gia chọn đình. sao? Bạn chọn cái nào? Cái này để em xem xét lại. Xem lại ha. Dạ. Nói chung là để xem lại đi. Thôi để xem lại đi Thôi ha. bây giờ mình hỏi ý kiến người Rồi, thân đi nha. đúng rồi. Rồi. Em gái đi với ai vậy? Em đi với anh trai ạ. Anh trai. Anh ruột á hả? Dạ. Rồi. Dạ, em chào anh Quyền Ninh, chào chị Hồng Vân, chào toàn thể chương trình và các bạn khán giả ở đây. Em là anh trai ruột của bạn Ní. Thì theo anh thấy thì bạn Ní cũng hơi khó tính một tí. Nếu mà bạn nam mà có đồng ý tiến tới với bạn thì cũng phải đừng có gia trưởng quá với bạn đấy, bạn ấy hơi khắt khe. Thì anh thấy bạn nam thì bạn nam cũng được, phong độ, đẹp trai. Cảm ơn anh. Còn hai bạn thì theo anh thì cứ cho nhau cơ hội tìm hiểu, rồi đến được với nhau hay không thì do hai em thôi. Chào chương trình. Rồi, cảm ơn anh trai. Em đi với ai? Dạ, em đi với anh họ em, mà cũng là bạn thân của em. Vừa là anh vừa là Như bạn hình với thân. bóng vậy đó. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân, chào quý vị khán giả, chào đại diện nhà gái và chào em gái. Thì anh là anh họ của Lượng, thì Lượng là một người anh rất là tự hào, rất có chí cầu tiến và tự lập. Thì ngoài ra Lượng còn biết làm việc nhà, cũng có sự nghiệp tương đối ổn định. Tuy nhỏ thôi nhưng mà Lượng có thể che chở được cho em. Còn bạn gái bên đây là Lượng ơi, tuyệt vời. Dù có cỡ nào thì cũng phải bấm nút đi 2 về 3 nha Lượng. Xin phép. Gái có nghe câu ta nói không? Nhỏ nhưng mà có vỏ ha. Này quan trọng lắm. Thôi mở rào. Bắt đầu đi em. Sao ngồi cứng đơ vậy? Bắt đầu đi em trai. Đó, Dạ. mình quay qua đúng rồi. Chào em. Tặng Nhìn- quà tặng cáp rồi đi. Dạ. Trời ơi. Lo nhìn không có tặng quà luôn rồi. Em nhìn cái em đam mê luôn. Đam mê luôn hả? Hôm nay đến với anh cũng có một cái bó hoa anh gửi em. Thì nãy mọi người đều có rất là nhiều bông, mà riêng anh chỉ có một bông. Tại vì anh muốn em là duy nhất của anh, không cần là ai, không có một ai khác chen vô được nữa. Anh xin tặng em. Dạ em cảm ơn. Bài đó thì bên cạnh đó anh cũng có tặng em một món quà nhỏ, đó là cái lắc chân. Anh xin phép đeo cho em nha. Đáng lý cái ra lắc đó. chân. Đưa bông, trời ơi, đưa bông tôi giữ giùm cho. Trời ơi, bữa nay vàng bạc đá quý nhiều quá. Mày lắc chân nữa kìa. Đáng lý ra là nó vàng đó mà nó dịch cái giờ nó gớt xuống bạc luôn. Là sao? Chị Vi bà tới đột xuất quá, cái tờ vàng nó gớt bạc. Chết rồi.
quéo Trời ơi. rõ gà. Bây giờ ông phụ đi chứ bây giờ tay nó dày mà nó lắc nó đeo Kệ kiểu nó, gì. để từ chừng nào nó vô là vô 12 thôi. giờ đêm mới vô tới. Kệ nó. Nó Đó gà là rồi, nó không ra luôn nè. nó gà, không nó ra. gà. Làm sao cho ra thì tùy nó. Nó gà. Đất ơi. Không ra là không về luôn á. Không ra cũng phải ra. Hỗ Ráng trợ đi đi cưng. cưng, hỗ trợ đi tội. Gà. Đưa Không cầm nhịp đó hỗ trợ Tình nè. yêu Ôi, để ra tự- rồi, ra rồi. Đó thấy chưa? Đó, ra rồi giờ không vô Có được cách luôn. nó ra mà. Không biết sao nó rung quá. Bạc đây á là không phải là bạc tình bạc nghĩa đâu nha, mà ý nghĩa là găng lòng đầu bạc á. Đó, răng long đầu bạc rồi. Thấy chưa, người cuối cùng cũng được, thấy Nhân chưa? đây em cũng tặng anh một chai nước súc miệng vì Trời ơi. anh súc miệng Đó bác sĩ răng mà bệnh nghề nghiệp. Không có, em tưởng đâu là tặng cho em cái vé để em tẩy răng hay cạo vô răng. có anh. Tình yêu mới gặp nhau tặng chai nước súc miệng. Cũng có ý lắm á. Không, em thơm mà không biết sao. Ừ. Thôi được rồi. Trở về vị trí đi các bạn. Dạ. Rồi bây giờ mình trò chuyện với nhau đi. Anh xin phép hỏi em tên nha, tại nãy em nói nhỏ quá anh nghe không có rõ. Em tên Lý á. Lý. Dạ. Hoa Thiên Lý. Dạ. Qua trò đó nãy giờ thì em thấy anh như thế nào? Tại vì anh thấy là anh trai nói anh có vẻ khó, nhưng mà anh là người miền Tây nên là rất là dễ dãi, phóng khoáng lắm. Anh là người miền Tây ạ. Bởi vì anh muốn tìm một bạn nữ kiểu chín chắn hơn anh, cứng rắn hơn, nói chung là trên cơ một xíu á. Nhưng mà để kìm cái tính mỗi lần mà đi nhậu với ông nội bạn thân nè, đi với bạn thân là ngủ quên tại mông luôn, xõa. Bây giờ cần người xúc em về. Em thì em cũng hơi khó tính. Em cũng có những quy tắc riêng của mình. Ví dụ như là em không thích người đến trễ. Em cũng không thích người mà keo kiệt quá. Rồi kiểu như là gia trưởng á, em không thích người như thế. Mấy cái đó em yên tâm, anh không có nào hết trơn. Nhậu nhẹt thì em nghĩ là nên nhậu nhẹt thì giữ gìn sức khỏe, chỉ nhậu mức vừa phải thôi, chứ không nên nhậu quá mức. Thì thật ra thì anh cũng không có thường nhậu đâu. Lâu lâu ví dụ mà có đối tác khách hàng lớn thì bắt đầu mới kiểu người ta mời mình mới nhậu thôi. Còn mà bạn thân bạn bè thì kiểu năm mới gặp được có một lần ngay sinh nhật thì mới có xả nhau thôi. Như thế thì không thì vấn em đề có gì. thường hay đi du lịch không? Em có thường hay du lịch không? Em thì cũng khi có dịp thì em sẽ đi thôi. Em thích đi biển. Em thích anh đi thường biển. thường là hay thích đi đâu? Anh đâu anh cũng thích đi chứ, chân anh chân đi mà. Hiện nay là anh đang làm việc và sống ở Sài Gòn luôn đúng không ạ? Đúng rồi, anh làm việc và sống ở Sài Gòn nhưng mà anh chưa có nhà. Hiện tại anh đang ở trong khách sạn luôn. Thứ nhất là một phần là để tiện cho công việc á. Thứ hai là ở đó giờ giấc nó hơi nghiêm khắc xíu để em đỡ đi chơi với mấy ông nội này, mấy công hư. Là nói sao là ở trong khách sạn luôn? Dạ đúng rồi, em ở trong khách sạn Tại luôn. vì cái khách sạn đó là nhà của em luôn hay sao? Em xem nó như là cái nhà vậy đó. Sao như, chứ không có nhân viên nào mà được ở khách sạn. Tại vì á, mình kiểu mình tiết kiệm á chị. Trời ơi, mức giá nhà ở quận Nhất nó mắc lắm. Ít nhất cũng phải 3,5 triệu một tháng. Khách sạn của em ở quận Nhất luôn? Dạ, mà ngay phố Tây Đường Phạm Ngũ Lão. Rồi thôi xong đó, hiểu à. Cái nhà đó là của ổng luôn đó cưng. Không có đâu. 24 tuổi vậy là quá giỏi luôn á nha. Tại vì em tự lập từ nhỏ mà. Bây giờ em nãy lúc đầu em có giới thiệu là em không có, em sinh ra thôi nhưng mà em lớn lên ở nhiều nơi. Thì giai đoạn từ nhỏ cho tới học hết cấp 1 là em ở Cà Mau. Sau khi bắt đầu năm học lớp 6 là em chuyển lên trên Lâm Đồng em sống. Em sống với cô em, tại vì cô em lớn tuổi nhưng mà không có gia đình, cũng không có chồng con gì hết nên em chuyển về đó sống với cô. Sau một thời gian thì dưới quê em, ba mẹ em có một số việc sự cố nên là ngoài ý muốn, rồi em mới chuyển về. Thì sống ở Đà Lạt cũng khoảng được gần 4 năm là xong rồi về quê, nhưng mà cũng không có ở với ba mẹ nữa. Lúc đó có cái chòi tôm á, mà hồi nhỏ sợ ma nữa mà không ai giữ vuông hết, đẩy em ra ngoài đó. Em giữ vuông mỗi đêm mà gió nó xào xào đâu dám ngủ đâu. Qua nhà ông hàng xóm gọi cửa cho ngủ ke. Rồi xong cái mọi thứ em đều lo làm được hết, nên là khi mà tụi em có hai đứa mình có đến với nhau á thì việc nhà em cứ yên tâm, anh bao hết. Em chỉ có việc ăn uống đi làm và làm đẹp thôi. Trời ơi, tuyệt vời ha. Rồi xong rồi sau khi rồi tiếp tục đi học đại học là coi như là khoảng thời gian từ nhỏ tới lớn chỉ sống ở nhà có được khúc rồi, còn nhiều là sống ở ngoài đời không à. Nên là mọi thứ đều phải tự lo hết. Đây là một người đàn ông bản lĩnh đó ha.
Bây giờ thì chúng ta nói một chút về những cái nguyên tắc trong tình yêu đi. Mỗi đứa có những cái nguyên tắc tự đề ra phải yêu như thế nào và tôn trọng nhau thế nào, khi cãi nhau thì như thế nào. Thì anh nói trước ha. Thì anh quan niệm là yêu là phải chân thật. Có gì mình cũng cứ thẳng thắn mà nói với nhau cho nghe. Thứ nhất là đừng có im lặng. Im lặng giống như là cái bệnh ung thư gì đó, mà giai đoạn cuối á, ghét hồi nó ra đi luôn, hồi nào không hay. Có gì nếu mà em không thích anh, không hài lòng anh ở vấn đề gì đó thì em có thể nói trực tiếp anh. Còn thí dụ mà khó nói quá, hai đứa mình hẹn nhau ca nhậu ấy, nhậu vô có can đảm nói được hết á. Thật ra Với thì lại thứ hai là anh không thích nói dối. Tại vì trước sau gì cây kim trong bọc nó cũng lòi ra thôi. Em phải dùng nhiều lời nói dối khác để em lắp lên cái lời nói dối đầu tiên. Thì trước sau gì em cũng biết, nên là anh không thích nhiều bạn nói dối. Thật ra cái suy nghĩ và quan điểm của anh cũng khá giống em. Em suy nghĩ tình yêu nó phải chân thật, chân thành đến từ hai phía, và sự lắng nghe và chia sẻ của hai người thì mới có thể lâu dài được. Chứ còn tình yêu mà nói chung không có sự lắng nghe chia sẻ thì sớm muộn gì cũng tan thôi. Và em cũng không thích sự dối trá. Dối trá sớm muộn gì cũng lòi ra, giống như anh nói thôi. Nên là em hỏi bạn gái đi, bây giờ là em bao nhiêu điểm trong cái tiêu chuẩn mà của bạn gái đề ra? Nhóm mình được bao nhiêu phần điểm rồi? Nếu mà thang điểm 10. Đấy cũng hơi khó ấy. Tại vì em cũng muốn người bạn trai của em cao cao một chút xíu, nhưng mà anh lại hơi thấp. Nhưng buồn là em thấy anh là một người có ý chí và có bản lĩnh. Không có vấn đề cao anh cải thiện được. Trấn Thành còn đi về độn được mà. Anh đi theo được. Thì thật ra thì giống như anh giống như bạn thân anh đã nói á, cho dù hôm nay quyết định của em là thế nào, nhưng mà quyết định của anh đã đến đây. Mình đã mất mấy chục năm trời mới tìm được em mà, nên là cỡ nào cỡ anh cũng sẽ bấm nút. Hy vọng cho nhau một cái cơ hội để tìm hiểu. Dạ. Hãy hát tặng nhau một chút xíu nào đó để chúng ta có những cái cảm xúc trong buổi gặp mặt. Thôi em hát trước đi, anh biếu à. Quên. Hát đi, hát cỡ hả? Hay quên? Quên luôn hả? Quên luôn rồi, rối quên rồi. Thì cuộc đời anh từ khi mà kết thúc cái mối tình đầu tiên á, nếu mà em có vô sau này mình sẽ add friend Facebook thì em sẽ thấy cái trang Facebook của anh đó nó đang xì lì à. Nên là bởi vì những bài nhạc anh hát nó đều nó hơi buồn xíu, nhưng mà đó là những gì anh cảm nhận anh hát. Hy vọng em thích. Với lại cũng mong là sau hôm nay thì cái em sẽ làm cho cái Facebook của anh nó tươi hơn xíu, nó có màu sắc hơn xíu, nó hồng hơn xíu. Hồng là hồng là tình yêu của hai đứa mình chứ không phải là hồng BD nha. Anh xin hát một khúc. Đứng lên hát đi để mình truyền được hết cái lửa với cái lực của mình cho bạn gái. Tại em sợ mà nắm vô cái nó tê nó run cái là em hát hết nổi luôn á. Kệ, chấp nhận. Đứng lên Dạ. đi cưng. Em xin hát khúc bài hát trong Cánh Hồng Phai của Trấn Thành á. Cánh Hồng Phai. Nên như một đóa hồng phai hương sắc heo hon theo những ngày dài. Cuộc tình đi qua trong em mặn bầu tiếc nuối, trái tim vỡ tan nhặt lại từng cơn rung rơi. Nàng vẫn xót xa cho chính đời mình, vì người em yêu đã nói dung nhan tuyệt vời nhất thế gian là em. Khi em như hoa nhạt màu, anh nguyên khi ta có nhau, những phút đắng ngái lần đầu cho thêm càng thêm nhói đau. Cánh hoa tàn dưới chân nàng là cả tuổi xuân gửi theo mối tình. Em xin hát khúc đó thôi, em hết nhớ. Rồi, thôi được rồi, hai bạn về vị trí đi. Chúng ta hết thời gian. Mình cũng đã có một thời gian khá dài để cùng trao đổi và cùng đón nhận ý kiến của những người thân ở dưới. Hãy để cảm xúc lắng lại, suy nghĩ thật kỹ. Hai bạn để tay vào nút bấm đi. Bấm sau lưng em. Đây, dòng cái tay qua đây nè. Dòng tay qua phía này. Đúng rồi. Ngồi sát vào trong bạn gái, chúng ta sẽ dễ. Đó. Rồi. Đó, thấy chưa? Nào,
Bây giờ có thể nói chuyện vui, có thể tranh luận với nhau, có thể những suy nghĩ chưa hợp với nhau. Nhưng mà đã đến lúc chúng ta nhắm mắt lại, kiểm tra xem đây có phải là nhịp đập của con tim, đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Nếu thật thì bấm nút, nếu không thì không cần bấm. Chúng ta không thể dối lòng mình trong lúc này được. Hãy bấm vì trái tim của mình, bấm với trách nhiệm, bấm với suy nghĩ chân thành của mình. Đừng bấm vì bất kỳ điều gì cả. Nào, sau 3 tiếng đếm chúng ta sẽ đưa ra quyết định. 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng. Wow. Cô ấy đã thay đổi về quan điểm sau khi Đúng gặp rồi. anh ấy. Nói thiệt nãy giờ Vân để ý bạn nam á, bạn có cái nét của Quỳnh Đông á. Quỳnh Đông bên diễn viên Quỳnh Đông á, rất là duyên Em trai dáng. có tính thuyết phục và phải nói cái bản lĩnh đó, cái cá tính của em ấy chinh phục cô gái. Nào, hãy nắm tay, hẹn hò với nhau. Chính thức rồi đó ha. Đúng không? Thuyết phục không? Trời ơi ghê thiệt chứ. Nào, mình trước mặt người thân đó, mình hãy hứa điều gì đi. Có ba mẹ của cô gái đang theo dõi truyền hình. Con xin hứa với hai bác với lại anh ở đây thì cho dù sau này có khó khăn hay là vấp ngã với bao nhiêu cuộc đời sóng gió, em sẽ luôn vững lòng và đứng sẵn sàng che chở cho em và không bao giờ thay đổi. Em gái giống như ba mẹ của bạn đang coi luôn đó, nói luôn. Con chào hai bác, nay con có cơ sẽ có dịp lên chương trình và gặp anh ở đây. Con cũng thấy anh là một người rất là chân thành. Con cũng hy vọng là các bạn sẽ tìm hiểu sẽ có cơ hội được làm dâu của hai bác. Trời ơi. Rồi còn chần chừ gì nữa, trao nhau nụ hôn đầu nào. có dùng món quà trước không? Thôi không má, Chắc không khỏi đi, má. em có nhai Cune Hỏi rồi. hả? Cất đây nha. Em xin phép anh cho em hôn bạn Lý ạ. Anh bạn gái cũng đẹp trai đó. Em là bác sĩ phải không? Rồi, anh gặp đó em rồi nè. Dạ. Hai đứa sử dụng chung đi. Cho nó mặn nồng, thấm thiết. Đây là Dạ. món quà của chương trình, đó là của thương hiệu robot khi mà các bạn đi mua sắm những cái đồ vật dụng điện lạnh trong gia đình ha. Được giảm 50%. Rồi. Đây là của công ty cổ phần quốc tế Hải Âu Việt. Dạ. Safe. Còn Gì nữa không? đây là nước máy nước nóng hiệu Phantom của Mã Lai. Ha. Còn đây là Atlantic nhập khẩu ở Thái Lan. Chắc là bạn cầm cái nhãn này rồi đó ha. Các bạn sẽ được 1 đổi 1 bảo hành 1 năm trị giá 7 triệu đồng. Còn đây là bó hoa tình yêu của bạn ấy dành cho bạn nha. Đó, hộp lắc bạc nè. Ở đây nha. Ở đây ha. Hai em nhỏ nhỏ dễ thương lắm á. Nhìn rất là bắt mắt. Hai đứa đi với nhau rất là hợp đó. Thật sự á. Rất là gọi là Nhìn nó cưng cưng á, xinh xinh. nhìn nó á. dễ thương lắm. Nhìn hai đứa dễ thương lắm á. Nha, cố gắng Dạ. chăm sóc mối tình này, chăm sóc những gì mà chúng ta đã nói trên sân khấu. Và hãy thay đổi về những suy nghĩ, về những quan điểm để tìm ra cái chân lý của tình yêu. Chúc hai em hạnh phúc. Em cảm ơn chương trình. Từ từ để bạn gái đi trước đi. Dạ. Linh nhớ có một câu chuyện Linh đi trên máy bay. Linh gặp một cô gái rất đẹp. Cô ấy đẹp như hoa hậu. Ngồi kế bên là một chàng trai rất là xấu xí. Linh nghĩ hai người là hai người khách bình thường. Nhưng lúc nào đó thấy cô gái kêu chồng à, chồng giúp giùm vợ cái này. Mình mới giật mình nói trời ơi, một cái người xấu như thế mà tại sao có thể lấy được một cô gái quá đẹp. Nhưng sau một chuyến bay dài thì đến cuối chuyến bay, với cách đối xử của cô gái và chàng trai, Linh mới nghĩ ngược lại nữa. Trời ơi, tại sao ông này có thể lấy cô gái đó được ta? Vậy hả? Một cái thay đổi suy nghĩ. Ở đây thì mình đừng bao giờ đánh giá đẹp hay xấu đây. Quan trọng là cách đối xử, cách đối nhân xử thế, cách giao tiếp,
cách mà chúng ta có thể làm cho người yêu mến mới là điều quan trọng. Và đặc biệt là đàn ông phải có bản lĩnh. Linh nghĩ rằng trong cuộc sống không ai xấu cả, tất cả đều tốt từ cái tâm của mình. Quan trọng là toát lên cái suy nghĩ, quan trọng là để tất cả mọi người yêu thương mình. Cái điều đó rất là tốt, là quan trọng nhất, đúng không? Mà Vân cũng cố gắng lắm mà sao Linh không có yêu thương Vân? Có. Lúc nào Linh cũng tìm cách này cách nọ để mà Linh kê tủ đứng Vân. Vân rất là buồn luôn. Linh rất là yêu quý Vân á, Vân dễ thương lắm á. Thành ra Linh cũng hay kê tủ đứng cho Vân, Vân cãi là Vân mắng lên, Linh rất là thích luôn á. Vân rất buồn á, mọi người thực sự sống rất là hòa đồng với mọi người luôn á, thực sự luôn. Linh đâu nói Vân gì đâu, Linh chỉ nói Vân bự chút xíu thôi. Đó, vậy đó. Thôi thì thực ra mà nói thì nói vui với nhau vậy thôi, nhưng mà mỗi lần có một cặp đôi họ bấm nút á, tự nhiên tụi Vân rất là vui. Phải thực sự vui, thực sự hạnh phúc, chung vui với các bạn luôn, đúng rồi, không? chính xác là như vậy.